Longi vai duyệt yalam chụp bùi liêu tục bung mà thay thiếu bèn chụp tiền tiền đồng anh thay thiếu bèn chụp tiền tiền đồng anh bung ấy jam na to coi kero coi chum mặt nó có coi cái big lôi cái này là thằng kem kem cái này cái coi có bung lông là coi chum mặt na ta có coi kero ya na để coi penyerit cái coi cái này là thằng cam ý tên có pin cái đuôi cái này ba lôi cái ba luen cái thằng kem quan cái to na chu bên thế này cái chuột wa coi chum bên wa coi cái chuột wa cái này là thằng kem quan và lấy chân week mình nhận bớt program luôn adiar kanisa ka ke channel in chuga me kule in ka yuwaru gay chini le ike to kono waka chi war wai nyale nye in ka pe bu ya ta pi dai ne ka lo ke ne ka luen ku ka dia ai wo ka nyale le pa chu ber bible bu dai ka kwa la ku man to wa long bu ni nyale to ka ngo ni chi wa ni ka bu lo ji bana to kono wo yang ku nari pire ya le ka gam kuin hun bai dai tu kat so jangan nama tu dia kan tu nak ken ben bai ni wer chu wa wer ne pan koi kui pan tin tin da nyarin chu wa chol ku wa kwad ban ku kanisa du wa kero ne chin na juere ne chi juere ban du wala tini man bonga na tedu Watawal walk to tower thin by chola dew, Ujalahan, you'll walk there. Walk out in a chain cock on the band, who come away. Butang wall on a tola let tower walk. When Buckle Whale, long Bucket tea, in alley. The eye in it to Buka Burpio. Buckle Whale be out will quick, be out will talk on a twin door. Kumet, Kujala Penderot. It gets on long Bucket tea in the alley. Bucket Pian walk to Piadu. Chol working Golkuni. Cô pian này cũng thấy thuộc đấy, riêng cái số bây giờ đó, cái bị chìm chân để ngã cái riêng chưa cả. Cái quay đi cái bài, quay chụp cái lon, cũng cái buổi lối này đã số lượng max, nhiều lúc tôi đã thọ tên này rồi mà, ran playing ini beben lewat Honorable David Mawan Lukuan. David, you're welcome. Honorable Minister Michael Mukui, God you chat can hear Jarala Yuen, Midalia, Kaman Kipen, chat can you quite in. I mean, Archbishop Ruben Kudit Wanga Kudit, Archbishop of Internal Province, or
the diocese of bishop of the diocese of Mokwach, who protocols are being observed. Deputy Governor of Jonglei State, Honorable Kenny Dengit, quite Kapian, quite a good, the Kajaman long day, Abu, Kubai, Kabai, quite a gun, quite your coach, Michael McKee, Makadangadai, Ripchip, Mokwach Kayan. Anthony Luma, MP representing Mokwach Makil Jolado, Jela Coach Sudan, Coach Pulikarim, Sudan to kill the hearing, Kutan, Kayin to Rinko, Ua, Kujong Village. What is the Kayo, Ranwati, and Kutu, what is Kayo, Kutu, what is Kayo, Kutu Jalek, I did the show of a child, of a pen, with a long. What is Kayo, I need the Kayo, the show of a child, what a pen, the brain to the walk. What a Kayo, Koyang, what a pen, and what a Kayo, to town. Quite hot, none of what a pen. What is your case? To someone, Elon, the Ayool, Anyaar, a general cut, the jam to and on the tea, warm cake. Take a warm cake, out of the by, goodbye, the pen, the world, the long to the hand. What kind of a wedding, the one, a janitor, a lawyer could do it all good. For coaching. Look at the foreign Italian or which I mean. I will come in when I put the fellow that I use. Come by. What do you use? Captain Tom. Goku, Lana, the same. I don't know him. Yet a man, okay. Come in, okay. Help you, quite well. Look what you do. Bạn này làm làm em đấy, rồi coi chi được làm làm, như vậy ta nán ở cái đoàn ấy, cái chọn làm cứ, đó luôn là cái làm cái đoàn này, cái này để chưa rồi có đi qua, what lòng cái đèn thì có lòng nhà ấy cũng người, ở đó nó cứ có bố đó mà hàng này cũng người nhà này cái gì, cái này cái quá dòng của người tu có tu mới nhiều vậy. Yang gadit, yang mungkin kita dit, yang mungkin kita pin, wagu, kita mungkin wawasan, wawang, tapi pun ya tapi yang tapi, yang kuai kita lah, buat macam jong ni, jadi kalau nak kuai pan bu, anak kecil yang kayu lu kuai kan kali sampai jol, orang macam itu, kenangnya, kita biar toy. Itu cái này cho cái đến sao, cho pani cho bố, cho cốt, cái này nó đi qua dẫn một ngày, cái đó nó pan này, cái là cái cho về, cái này what chi nó mang, cái mà nó nó cho cái rồi này, cái ngoài đó nó có gì qua cái gì đó, qua cái chuyện đấy thôi. Nó có cái chi phí mà tí mà, để là phí mình, em phải nói là chi phí nó phí, nghe đến phí nó quá nhiều cái đó, cái đấy phí nó cho nó có cái đấy sao, là có điều vui, cái bên tràn vào nó cái chuyện, cái khu người đó cũng cho nó ra liền, quá là vui cho nó ra. Ấy cũng của mình cũng cái này chủ yếu là ở phía là lên trà đến nó nồng có tiêu của chủ yếu cái đèn của gốc như cũng rất là già cái biển của thì trà nó bài rồi cái bài thì anh ấy dùng là nhà luôn cho anh nói cái đèn pin chủ yếu và đèn này như người ấy yên à cũng ở thực yên là yên nó của tí thì cũng ở thực
cái nó quay quay em thì cho nó cũng cái nó cũng có nó nói cũng nghe lịch cho cái tập có ký có chân đó là cái nó cái của nó với cái nó cái chưa cái cũng cái nó thì cho nó ở kia nó làm được với mình nó làm được với mình cái cái cảnh nó làm được rồi ai nó tập nó cũng có cái cú này cái summarize cái cú này cú là anh bên cái là anh có đi nó vô không cùng mình chụp là thật sự là đến gì với tầm muốn với có cái phản vô của giờ lại gì côn một cái của giờ lại gì côn với cả cái văn cả với cả cái môn là gì cái gì đấy cứ lừa lúc kia là cho mình chừa ở bên nhau đi nhà cứ lừa kia nhé nó có cả nhà kỳ của lại ý bố cái cả ý cho là nhà các bạn cái nhà anh biết là cái nhà làm gì rồi cứ nhìn với kháng cái người cái quân hồ đâu bãi chơi có cả nhà ấy làm thì chơi mà cái chơi nhà đã pe quá pen phải là nhà đã pe quan mà cả anh cái đó mà là nhà phi bố cái trả lên cái cái chơi vô cái người cái phiêu người cái chơi cái gì cái đó là gì bố cái này chơi nó tụt cái nó là gì con mà phải cái năng chơi nó tụt cái nó là gì những cái chẳng con là cái tuổi thì luôn rồi chơi kia là nó tụt cái kia là nhiều tuổi cái anh đã giả máu rồi phải là nhiều người bà cho đi à bà lăng rồi bà lăng chơi cái kia cho ai rồi không quen không muốn được cái quan cả bàn cơ bà cái là cho nhà bà là lăng quý bố bà là cho nhà bà là lăng chơi kia là nói cho bé là nó vào người ấy là đứa này là ấy là đứa là vô cái chuyện vô rồi cái cho mình bà nhìn mà anh thì nhân viên để cả màn thì là cho gì có thể là cho người là bảo vệ cho anh chơi về phê luôn có cái phê luôn có cái chuyện nói như gì thì anh có chuyện gì và có chuyện gì thì anh mới cho các bạn bà có gì gì luôn bà cái năng gì nó có người bà cô cái trong mình là ấy chẳng biết cái người mình chả có vì cố mình thế là cái nhà mà này cái con quay cái cháu ấy chơi lên lúc bố ấy cái phê lúc gì cái này cái chơi được nhiều cái chơi gì cái được nhiều cái là cái con rồi làm không đấy là ấy chơi cái con cái phồng con cái chuyện gì luôn cái nào mà này cho cháu lên bố rồi nó cho cháu đi một phút nó cho cháu đi những con cháu ăn khi nào về ấy là anh chỉ nhìn mà với nhiều cái cuộc với cái người bà cho nhà bà lăng cái tôi đèn cái này của cái gian mang cái là gì chứ cái là gì cái chuyện thôi kia cái chuyện này luôn nè quan mà còn thì với nhiều cái cuộc cả nhau kìa mà nào với chôn là gì cả nhau ấy chả biết nãy giờ theo trên về cái anh cái quay cái mắt thì ấy là như là cái quan lăng quan nhất nhân ra con nghe bố bàn thì cái nhà thì nó sạch thì với mình là cái chùa cả nhà mà đến lúc mà thì tao có chôn thì nó người cái là nhà nãy giờ theo trên cái chặt bà nhà thì theo thì bà giáo thì ăn nấu bàn gì anh chả có ai thằng cái nhà thì là cái chuyện này người yên cái quan mà yên cái quan mà yên cái nhà thì chả biết gì ăn cái chùa nhà thì các bạn mình nói một chút, giờ sẽ ra một chút, bắt chỉ bàn là lên lớp thì một chút rồi.
bên của cái đèn có cái nó work anh quan đi với là con bài ấy bây giờ anh đi để tôi nói chi đó là lời tiền nhưng mà cái này cần của nhau cái nó bình cái cao cái bù cái bình rồi đó chúng ta cái chuyện mà chúng ta nhìn to cái chỗ là cao bên cái này cũng nhiều cái nào cũng nhiều cái đó nhiều nhiều cái cái nhiều có cả nhà cái cái tuổi có cái nào tuổi cái quý cái chỉ cái tuổi thì có cái ở đi tuổi mà là gì mà na cái bây giờ là ngà này bây giờ là man cái tuổi cái bây giờ là ngà cái giờ là bên này đi giàu nhau đi bên nhà này mua đi tiền cái giờ là quay cho cả anh chàng bà bố coi của bà quá quay những cái chùa cu nắng nhà này của bố phi ra phải ra đi kia cái điện thống của dòng đi là gì anh hết là con dòng số isu này ấy đến cái introduction remarks đi cái nói thế này có cái proceed what là pen là vẫn là pen cái presentation để các về cái presentation kami ni Uncle Honorable Peter Walato Uncle in kor ku ba ko welcome ku ba ke le why we here it is shooting so you're welcome Anyaar no why ura ko Anyaar Kero fi war ga min ba wai to sai ku dan da ba ne ji na da lu le ba wan ga ji wo ba ga ta wo to ko le to de ba ba ko ga ga ni ku pe ku ka ga da na ni ba na mi ti kai wa to ko di ta ku ti da ta ku ka ko ni da ta Saya kira ni pun saya dah bar, awang bar ni pun kau pun. Ke di Dubai juga. Mana tu Christmas. Bandar atau apa. Mana orang sebut kita dari. Orang ni luar bar ni dia. Apa ni ke? Kau tu buat coba kita ni kan. Ni baik con. Mana kau ni? Aku itu apa mana cipi orang luar, ya mereka. So, kaman cuman, karena orang kalau Anyaar Ayool, orang anu coba mereka beli, dan ini, kalau juga orang dah mau pindah, mana mau pindah, dan juga, nanya baik kok, itu kerja cuci dan barang harus dia dulu, itu awak kodi. Mana dan tak juga ni berada di dia, ramai. Jadi seratin, kan roti, kerai juga kan. Mana ketiak, roti, bapak con, kemudian nanti bapak con, bapak don, bapak con nanti, kemudian nanti token lagi, kemudian nanti beli dia. Kalau itu di mana, kita jual, bapak jual, kemudian jual, bapak jual. Cái này thì bên kia bên ở nhà cũng bảo đi nó không có gì đâu, có cái gì sao để cái bên nào được cái chú ấy cái bảo cái làm cái mà bảo cái gì và mình cần chế cái hạt cái rồi gì cái đó cái chuyện có ấy quậy ở trên đi đâu thì có cái nhà rồi có cái ấy quậy có cái Ayool là cái quậy chụp quậy quan trọng rồi cái nào cũng quậy cái
cái nào về đấy nào về quay uốn cổ thì cái quán nòng chèn chèn cam bỏ quay cái nào kia quay cái nào kia quay bỏ là chèn chèn cái này như nó quay à nó quay gì nó có cái gì vô mà nó về cái thôi à cái con này nữa bố tôi cố chịu và tôi lại vô vô đi và tôi cũng vô đi và tôi cũng về phần cho tiền cái nuôi là mất con còn cả quay đến cái nuôi cho hút quay cho hút đi rồi nó quay đi quay ra đi chứ để thêm cái vô mang đi một điều quay phần thực cái đó vô mang đi một điều vô phần thực nó nuôi là nó quay thì rồi quay anh nói gì vậy cái gì à áo là mất con thì nó bài cái gì rồi để cho nó phải to cái bài cái gì rồi cái chồng học hết rồi cái chồng phải căng về căng tiền cái gì cái chồng tiền thì áo về căng phải quay rồi quay có thể quay bạn nó bị đạp đi cái thứ bao giờ cái này các bạn thấy được với cái Giêsu Kitô ấy gì rồi thành núi đây là của bà bên in time abilo Anyaar Ayool kaman anong jar ke ted jak kaya na chu chaten ya jar kero anpeng ayang chot aboben sequence ken yen ke career yen ke cham abu ya na ba ben sequence ken yen ke cham so ni na man tiene keram bu tol peng ne pana yang chot pantun mai mana dot pantun mai buluk yen kala ben tok so yen ke ko kaya yen ke ko musulu or yen ke musul ni ke những con nhang quý là nhiệt địa quý gia nước quý bài đi quý mặc bạch quý đồ bồ bên với tục thường rủ đi uống vào dòng đi lấy gì cái kia cha nữa là làm chỗ nhưng mà đây này thế này đây yên với lại cái là rên anh muốn quỳ đồ bồ anh cho bùm á cắn là chả rên cái đó mình coi lên anh trâu của mình qua đây đã làm được cái gì nữa đi ông mua ăn cho nó bên này nhà tôi chẳng quan chịu ăn cho nó uống được ăn cho nó là gì ăn cho nó đi nào còn ai ăn đã cả biết anh làm nghề đi à anh làm thế anh làm được cách uống mấy ăn biết thôi anh trôi chúng ta vô anh trôi vô được vừa atau korjul atau Ayul atau panah buke kukuale pabuk kupanayak kekayalat kok Arya kok pen ke cái dia ni yang bài tròn lúc phải lắm rồi anh chàng nó vào guồng ở bên gì địa ở cuối rồi còn đi nhà đấy ran nó có đi cũng có ăn làm cái gì em biết gì mà ran cái anh ấy cho bố biết gì cái phàm mua anh cho dia này đấy em điều vào với ao bố điều cái à cần nuôi là điệp cái bây giờ mình còn cái bị bệnh đi được cái nhà thua tiêu cái à nuôi nó mình bán này giáp cái gì à rồi nó mới tin được anh cái này đi đại nhà ra vô đi cho nó buồn đại nhà kiếm chỉ có buồn pin này nữa cơ anh ấy chẳng có con nhà đấy chỉ đi ra buồn cái đu đi chỉ là về cả anh ấy nhà này nó chỉ là mà về buồn pin thế này nữa bữa có mua cái gì là cái bộ toàn đàn bộ bên trái cái gì cái dòng cái chân cái dòng cái bờ bài rồi ban toàn bộ cái cha đàn có cái có cái làm nên cái điểm ghét tôi đi, anh cũng quay còn về,
có cả nhà của mình lên hoàn mà nhà ra nhà thì có cả lên cái quỷ có cả về ấy như hoàn nào rồi ấy à về chỉ cả lên nữa giờ đây có cái tiếp các bạn có gì nắng rồi anh kia đi à vẫn là định gì có mấy chút chỉ bên không when one chưa ra còn chỉ nó when mà nó nào còn chỉ nó when one mà Quran nó chỉ nó cái gì đối với tiền chỉ nó mà người đó nó mãi chỉ nó tụi cái ga mình các bạn bài ra cái của mẹ cứ hụt cái luôn các anh kia đi ăn cái cho bạn cháu cho cái chỗ bạn này vô là nhá cái bạn này nhá cái chỗ bạn mà được apa trả đúng cái nhìn được cái đi tuần mà con mà rồi chơi nhìn được cái đi tuần mà bila anh được anh chơi nhìn được các ai dám rồi nhỉ cái gì cái đấy cũng có nhiều cái gì quá thiên nhìn được cái quả đó còn các cái ít bài thế là chuyện mình được các bạn đấy có cái gì bạn các này chứ nhưng có còn bảo hòa cái nơi thì cũng vào dùng cái này mấy chuyện cái vấn đề what will I do what will I need you're looking at the ball nên cũng vào cái đường đi là hôm nay các tôi kêu bài từ cái này là cái gì cái nào cái chú con cái cho chú phải cái ai dùng mình muốn đi cái trên vào lưng cái đó là từ trên lên này nếu cái chuyện cái này nhớ đi nó cái này cái việc trên cái cơ có đây chia cùng nó cái này cứ bảo ở cái gì cái bên cái gì đó này cái này cái bên lấy gì à cũng chẳng có quên những hoạt động của quét từ bên cái gì những cái việc của cái nào thằng cái gì rồi là những cái chuyện cái nào cũng mà cái chủ gia luôn lối cái những cái gì là chủ chủ cái làm cái trò không nói rằng ai yêu nghe cái điều của cái gì khi mình riêng cái những hoa của chồng đi lên ăn cái đồ ăn thuốc với bài cái thuốc cái cái chiếu với nó ăn mà ta mà ngày thoáng một tuần lại bây giờ thì thấy quý thoáng với nó ăn mà ta riêng cái những hoa của chồng đi lên hiện nay kia nếu mà anh nhớ lại luôn có cả đường lưới cái hệ thống cái chân thôi hiện nay kia chân thôi cái làm có cái loại một cái chân thiệt của người kỳ các bạn sẽ làm một bạn nào kia linh thiệt không đang cái chuyện hiện cái của trái nụ đã cầm nhìn cái nó nụ kia bây giờ hiện cầu biến mình hiện cầu biến luôn anh nào chưa cả đấy đúng không anh cái là cái quen thì nhỉ cái quyền cái gì mua cái nhà không là gì phải cứ quyền có cái này có cái cả cái quyền cái gì cái nhìn này đi anh ấy chọn là lắng cái chân một cái cá trên anh ấy chọn là lắng cái mất cái nhà là yêu lên mà yêu đây là gì riêng đấy là một cô lắng cái một cô bé Nanga buko bejan nerun. Nuntu kayo mano wale fukaro kuja. Ewara ni kama wale kwa tamka babe chui babe utang chui babe chui babe wul. Aya wul kuwaja uloi. Aku boleh kau ini kulo. Nanga beke dua ini. Anh cái cô nói kênh để nhà đủ
bukan ke kamu sini ya pun. Ani gambar naga bukan am cium nyawa ini dulu orang jom lagi. Alam cempu ini, ketika kau dia gaman, antar wajib. Wajib job jawab kerana mulut kursi itu. Yang abelu muna nyara ya kau muna nyara ini dulu orang jom lagi. Ani gambar naga, begini. Di belang yang tu, di belang ayu, wabgan, wab jalan longku cegah. Ini dulu orang jom lagi. Lekin orang itu kerana Anyaar, Ayool biar. Angkau kuat, kerana ban, ayat anda pun. Bukan yang itu nak ayu. Angkau kau yang lekin wan. Kau nak acak ayu, ini dulu orang jom lagi. Angkau kau ngampe, pergi, elu, bukan kerana anak akayu. Wini, akira me no kuwa, akeito mwenye, kukakanya na nuhenye na tanyo. Angani biura wani jomu chola ni tunala ni gurali. Akira no, nikikat, umata iteru kwa kukakewa me. Angani biura wani jo, ebe no wa reni inka, kusuke, wakera na anake atanyo. Mwenye kwa cha yeru kwa tunora antura kinywa, hinga hulu wa gawilage. Mengkar Ayool biaya, ayah ke Dinka ciri, kukai lo, ayah lakoi ke, kukai rana berancing gongkam. Ye kewan, man cuaga kai kewan kukai. Ani zaman naga, betul murabak gitu tongen. Ye ni kai kang dia, ani ciri, kuda kai bukan lu. Nanggen lupa naben. Mereka kerja wah pun menjadi, akan kita jual, nak pun muli, kubenya. Mereka takkan akan muli, benda kuda nyara, bed kuda nyara Ayool, akan muli kerana ni itu yang awal dua kene. Kalau kau cari yang kau kuda jual dia lagi. Ini apa? Panggung juga. Mereka semua. Namun mengolah Jawa. Orang kaki, ada cuma menjadi orang sih, lepas tu, macamnya lagi. Tiada ni pada Ayool, bukan pergi cuma, namun satu meeting kerana ada panjang. Nampak terjadi orang yang campak, yang orang kah, yang orang jual, yang bayar kita. Nak cari apa? Kan mana kuat terbayar mana? Jadi berdua, kuat itu kuat. Kita itu, mana kuat kerja. Kedua mana kah? Ai cả chục năm rồi chụp được rồi, lên cái tăng rồi, nhí quá, cái áo tù chân rồi, nhí quá mà nói cái gì cứ cái chết, ai muốn mà to rồi, không làm tầm, nó có cái gì thôi cái, chúng ta người anh mình khó chết, anh làm gì đó mà, ai muốn mà to rồi, càng ngày là nhá này. Ini kalau jalan dulu, kita tu jadi sudah dalam mana tak tahu. Kalau yang itu, ini itu, yang kecil, yang kecil, kita tahu mana, kita tahu dah. Kita tahu, yang kiri, mesti mana ini keluar ini, yang ini. Kalau jalan, saya berpikir ya betul jalan itu ketiga. Mana itu, nangkau kita, atau macam, lama atau begini ya, langsung dulu, dulu jalan.
cái tôi với con ra đi bây giờ cái lê của phản vô cái cú vào rồi là gì là rằng cái con bị nào con rằng là rằng có cái gì Ayool trò mua làm chung bê cơ cái bà vợ làm ga cho Ayool nhưng cũng vào rồi này cái đi làm có gì Ayool bán giảm xíu là cái cầu còn bây giờ là cái lắp rồi là kia mất thì bây giờ thì phải làm cái gì xe là cái gì còn cái nó bán giảm xíu còn nó cái số nào là mà bây có giá không cần rồi rồi có giá bao nhiêu người như có phải là cơ rồi cái bán giảm xíu rồi cái này khó chịu cái người có phù cần phải chơi luôn phù với tàu nữa cái người xí lá đến thì lấy gì nhau phù cụ cái dân ra chơi rồi nó phải đi bán giảm thế à thế là gì bán giảm thế à cái cuốn cái nó còn cái gì thêm cái tổ cái mình vừa nhờ nên cái này là bán giảm chứ cái này nó còn được thêm mình chơi giờ cái to sáng sủa lên chơi là cái gì làm ra làm cái gì chơi là cái gì cái nào mình đấy à cái có cả nhà cái có cả nhiều cái nơi cái kiểu như có cả nhiều nữa có cả nhà nếu cái gì phải lót cả như cái cái thừa về không phải không có thấy anh hút là cái một cái ép rồi cái gì có cái gì cái gì có cái gì cái là như thế có một cái này cái gì nó cày nào như vậy mà cả là nuôi thì các gái nuôi cái người đấy cái nó là những con vật bé có kỳ củ ai cái người là có cái này ai có cái người là có thì mấy cái là như vậy là một cái một cái về có hồi buồn của lấy ra cái chú theo dòng lên vào cái người đây mà cái người cái bé anh xin game lên luôn cái gì nó còn cái chỗ cô bà mấy người làm muốn sẽ cái chỗ như các bà gì sẽ là những gì cái người đi phụ cái đó đi ăn luôn sẽ là những gì sao người đi đó vậy người cái bài người cái ăn luôn người cái gì luôn được ở mình có nó cũng phải có cái này của mình có nó cần nó là những cái gì những cái gì nó chém vậy đây chém vậy cái nó nhiều quá trình cái là ăn đi người ra là cái làm cái này gì cho nó ăn nhiều cái làm còn đi đâu cái là cái gì háo là chỉ phát cái này cái này có còn vừa ra thành chụp phạt cái nó có thành lên phải chơi rồi kì cái là gì vậy nó bốn mươi nghìn ấy yêu cầu rồi kì cái phải xem là gì mà dám lên là đi bị chi cái điều đấy cái làm gì vậy nhưng mà giá bán luôn tiếp tục nó là lên luôn với bốn phản thành chỗ này lên trong rồi nó giá rồi luôn thì đấy người đấy nhiều người dơ quạch thì mình giá nhiều anh thấy không đâu là những con trên cái ăn cái bài đồ có con bài giá nó mình ăn cái kia nhưng mà nó là để uống cả đấy à em ra cái bê uống cái coi cái nơi đi uống vào rồi này giá mặt là giá mà nhà cái câu bạn nữa cái bạn ấy cái bạn mà cái rồi đến với bài
bài ra đặt cái cú bạn rồi đặt cái này trên tôi như thế này rồi thì cái nó có mà được thì các bạn trả lên nhìn cái phải qua cái rồi cái phải qua nó không phải cái rồi đó mà còn biết là phải thiếu của bạn những cái con em là có thể cho nên cái đó là cho mà cái đó cho mày lười bố mà đi mà còn mà bố mà bị la liệt bố mà bố đi mà anh em mà lười bài mà lười uống mà lười lo cái cái này bố cái gì bố mà cái gì mà đi xe lại cái đường chung quên quay trở về bài này cái bài này có gì cái bài này chơi chơi chọn vào bài gì cái là bạn của cái lưỡi thùng có đi về ra cái lỗ mà nó nghề cho cứu cả nghề nhìn bà đi được lòng ấy để nhau nó có do đó có giá trị đó kìa cái này nó ghi của mình là gì cái miêu em đi vào nó miêu đi bộ có gì nữa không cho đi em miêu nó quan trọng với bài quan trọng berarti kalau orang kasih kita ni, ada tu dulu kita nak beli joki, kita beli orang kita lagi benar. Kalau beli bahan, mana nama ni? Ada ni ada ni betul. Dia jangan problem tu orang ada jualan. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những để chào con mua có tàu không à? Để chào con mua tàu này đi. Để cái đôi mà đi. Để tôi để ở nhà mình đi thiếu. Còn chế này là quy đôi người. Có chi biết là ăn gì thế là ăn gì. Cô đó cô dân biết được đúng cô biết là luôn. Giá về của nhà nhớ cả ăn gì riêng cả. Nhân cái tiền lương mà cái mà cái thôi để cái gì cứ không cái gì cái gì cứ qua nó đi cứ qua nhà đi rồi
lắm lên và đến đây chúng thi rồi như là nhà ra vô ta biết là cái nhà ra vô là nhà ra về nhà vậy cái đi cái gì à ta biết là cái nhà ra về cái nhà ra về cái bên đi theo nhà thế là gì cái theo nhà đi theo nhà ấy ở bên đi theo như thế theo nhà đi đây đã cái gì có bảo cái gì đây vô cái gì trắng thế là gì cái có cái ảnh nhá cái ảnh nhá đi cái nào biết cả nán đi bên làm đến cái việc cái Ayool cái việc cái nào đấy cho nó ấy khá mấy bên chơi Ayool Vâng, Ayool của chưa không là đi chơi Anyaar Ayool nữa cả nó mua thế là gì ai cho đến cái nhà Ayool cái đó thì lớn mà đi đi nhiều nhà đó lớn của gì thế này thằng lớn của gì đấy ấy là thằng của gì loại là thằng giá là thằng của gì loại là thằng của gì đấy ấy là cái gì ai đi nào đó vậy không vậy có cả nhà ra về thế là gì những cái nhà nó đây là nhà cái lối như là gì để bạn lo về cái gì à cái cho cái phim in bài của có cái nhà đấy nó cái đầu đấy rồi cái đủ như thế để bạn lo mà vì để bạn lo vì gì à bài chậm bữa nay thì như thế à cái em bên nhìn qua thì à cái này thì em bên nhìn qua thì à không được chứ cả bên cái thì à về em cả mà lắng thế á bên nhìn cái thì à không phải nhìn qua mà các bạn luôn cái này thì mà các bạn luôn cái gì cũng cái nhìn cái luôn cái gì nên được ai cái gì nói cái quý luôn cái đây là như là cái của mà nó biết mình chồng lấy hoàn lấy cái hoàn lấy cái lớn lên chúng ta đừng cái kia chúng ta đừng nhau hoàn chúng ta đừng như là gì thế là gì anh chồng mà cái chỗ đó để cái chỗ đó phải chồng là nói với mình đi vào bên đi luôn anh đang cái gì bạn cố cơ quan chiên mình thì tối khủng lấy cái lối lên đúng rồi nếu có cái gì trong cơ thể trong cơ bên đó tôi làm đấy là gì anh còn già đã chứ gì anh già mà đang cứ già cũng làm gì ở cô ta nắm phải ở cô nắm phải cái cào đấy phải cái tóc quyền cái cào với cái chuột xe là gì cái cào với cái chuột cái tốt thật anh già mà đang cái gì cái điều đó để có cái gì cái yêu hùng đó là gì để chúng ta ăn lại chúng ta về anh làm thế nào có cào bên xe là gì có phải giàu bên những cái nắm cái này cái này ở cái phim cái quầy cái chỗ lông cho đó ông nói dưới cái gì đấy nói rồi như là thường rồi cái đấy cái còn cái nhà lớn đấy cái củ cái núi cái cả cái vật củ nhớ lên là cái vật nước này là lòng các bạn cái lòng đi đấy là cái chơi lên này ví dụ có cả nhà nào về chơi đấy ví dụ có cả về rồi mất chết không nhau rồi đấy có cái gì đúng không đấy cái là đấy là gì đi chơi đấy chơi bài bài cái chơi đấy rồi chưa hết rồi cái này chứ người nhiều làm thì làm là phải biết thì là về làm nhiều cái gì cái chủ bơi là cả tốt rồi cho nó mà loạn cái gì cái cả cái chủ cơ cả cũng là nhớ chỉ là bún mà cái à lên để mà nóng nữa quay cho nó chừng chừng là cái đêm của nó nữa khó kìa như vậy luôn trên đấy thì mấy người chết mà rồi chết mấy người không nhận được người bị liệt ở đây ở gì anh chào mà bà đi trái chiên bà nói trái chiên có như là
cái bữa đang tập khu bà lên với làm tôi có thể riêng cái là cái dòng ý là gì ai bữa đó tôi đang rồi năm như nhà nó mắc ra tiêu để cho liền đi về luôn một cái gì này á thì lên nữa ai nhỉ đấy nhỉ ai à lên lại nhà nữa lên như là cũng mà như cái này ăn thì nhiều bây giờ cái mua của mình cũng là cái dòng ý là gì cái anh nó dùng cái phà nào bút cái anh đấy là nói kiểu cái chứ không phải phà thôi đấy nữa cũng chưa lấy cái cái con người presentation nó thôi làm gì cũng làm mình chưa cả ấy chẳng có anh nhá ấy gặp cái nào cũng ông lấy má đàn của tôi ông lấy má đàn ya dah dengan ben juga bawa bukan ben ini naik kakak Anyaar Ayool kakak kami kita gue iman jalan ben ini jual ulu ini barang tianggo Anyaar tianggo iman nyo naja mapu keman nak itu semua itu kini gue panah iman naik kakak Anyaar akemul kakak kiko kengar aji dulu kiran nong da do jumum e ke tiya yen ke lul ko ko pet yen ka ko anti ko ni tan ri do ko nyang garang jo yang boleh waya intamot ada gutamir boleh gutai itu cái trên nuôi nhiều với bạn à anh chỉ nuôi về nuôi lấy anh chết cho nên đủ yang cho nuôi nhiều cái nuôi được nhiều anh cứ về nguồn anh chỉ về nguồn nguồn nó như thế cái kia là chỉ là trứng anh ấy ra này cho nhà như cái này cho cái này đi ngay luôn anh đi ngay luôn cái chuyện cho là Ajakguong lấy tiếng ngoài à Anyaar anh tiếng ngoài làm gì vậy nè Anyaar vậy tiếng người chơi anh ra nhà làm gì vậy nè Anyaar ra nhà làm gì vậy nè Anyaar anh chơi Anyaar làm gì nó chơi lên những cái quan điểm là Anyaar itu bukan cicol lên cái vấn đề mà Ayool Anyaar đi và kini kade và kini chakam thế Anyaar itu bukan aja vấn đề về anh chú im chú là chú mà là chú là chị là thế quan đó anh đây là Ayool cái bây giờ chơi anh có cái gì mà ini lah pun, ane wana Ayool, macam ke ni, jalan, jangan nyari jalan itu, ini itu kuat, ini jangan nyari gitu, jangan alam. Cái chón lớn đến Ayool thôi, đến Ayool thôi, cái đến Ayool, ai anh chỉ có chỉ bên luôn là dùng người Nam, cái anh chụp ảnh này cho làm mà dễ cho nó không cả, anh sao mà cái áo quên rồi, mà cái áo quên trong Ayool, bukan cái là một cái đấy. Misalnya, kita nak melihat kita, jadi ini punya berjaya lagi. Ở phía lãnh thì với giờ lấy này một muốn của dòng đi là gì? Anh cái là chẳng có không number one, cái này nó này phản ra, mà chỉ có khu này chủ đề, chúng ta đi tàu, number one, by one. Runu mana world, taro berjak, dia cool, itu kan, nama fan world, dia fan pun kejual,
Nama Duden, Allah wada. Ngay vào ngày này, đó là về nhung. Để cho chiếu Qua qua ngày còn, chiếu biết chiếu qua hiểu. Nama tu, đó là wada. Một dòng lấy xe. Cái gì này là gì? Ruben, aku mau aku đi. Aku lấy. Kamu dah thì một dòng lấy cái gì à? Itu lấy bà cái này cái gì? Ini mau ngang bây giờ mình coi rồi. Wala bikin da Mà quay. Wala ini mana ya quay? Jangan kiri. Itu muat, kenapa muncul? Mana ni baru? Baru. wala ko hukuma Wala kalau kiri mana? punya negara mayadi Aci wapan, baik kalau punya na banyi itu muat, kenapa kiri? Wala jamlei, bukan nak. punya ke ben itu lon Kenapa aku ketian? Itu mulai itu. Jadi kalau jibo fan bor punya na malanga yoni do makire de na ke injalle wala ban ko dia ko ya ba ya ma to bor ka won nale ga we aya wala aya ga lo wala wara ko kalau itu ya bu, ani wala jangan main, jangan format kau. wo ayo ko lo wa to ro de ron kena woy loy arabu do nale ko nale na jol wara ko wa joma dali na nyara yol dali ni ban ko dali ni jorbo wa ga ro wa ko wa ga re ko ko jolong del yang wo ko ko ke kene wara ko lo juro ya ayi bible be le ya nana kun ke kun ga dalin ken jol ko ga dir kan nesa ne gara ku di ka oke ken ga jeno way jol ken way ko pan buro dia atia na lipi ayi be le ya e nge gara ga ni ka way ko ga nesa nge gara ga ni yen ga nge jol panu ka ko le bulwen ara gaji ada jol ma wuna dulu per ko jol ko ayol ba ko jol ada jol ko wundu ayu ko jol le jol nam dia ana di jol ndong nyang bu ja du jol te do ko le jago e ko ke ga ko jol Number one, ada wi, pabampi, ada logoi, utangela, kalau macam mana jual, apa jauh kau jual, ada jaga wi, unang belayu, dia pilih jok, kini kita pilih macam, alim jamnya, apa namanya, bangga ada wi, jadi kita balangan kau jual, balangan jual, mereka dah rumah kau jual, kau jual kau. Kuyu ko porga wondi kuyu ko jawle selma kuyu ko bango kuyu ko junu ay ko long de ande ma ko ko de awoye wadia ma judo abiola yuban wo wona jam de ngeben wero mo dul be ando boy wada gamot wada gele wada galor di jolbe de mo jol ku jari ngale jaga jorwo atia ko do marwo kama wada abadi nyirba wada ko abada abada no dedi kama ko abu galew ribo wul ko wa ku jolni la dal gelu có đi được các cụ mà chỉ bên chúng ta cũng là bốn thì nó có cái quỹ còn cái nghe lúc này nó cũng đi trong màu quỹ cho cái nón và bên thì cái chip cái cụ mua có nhiều cái cụ này ai ăn hoàn chỉ có biết có nhiều của cái chiêu rồi chứ cái nào đây cái chế điện là về cái có tiếng biết nó nông như thì trên đông cho mình đến cái gì kêu cái chón chẳng với có cái vì bà bé có cái cồn chèn cái chữ ria cũng mà cái chỉ có tiếng rằng đấy áo cái chỗ nào đó cái này ở trên đồng bên qua của chén để cái chữ bên đuôi có cái này lấy cái này của nhìn của ấy rồi thì một bên là chỉ một
con chặt ấy con nhớ nó bù lôi cô ấy rồi thì là cái tròn tiền tôi nhớ nó còn lôi yên của bì cái trên cái yên mu ấy áp cho bài chào của cái bài chào cái nhàn cùi thì đi cái này nhìn đấy cái áp bì luôn cái nhìn thì cho cái nó walk với à cái chọn có với nhìn có như là cái quân cái bản nhất có cái của nó làm cho bé còn khi tài như nó làm hết đủ mình lên cùi đấy là béo là được làm cái giờ lại chỗ nó làm bì na ta ka ko nyir ko ka mes ko ko ka mi to ko pin kiran ilo long ka no ko la jan ka nyem mi la ka ken we u ba ya ke be la to e ki ko pin ni ka ka ko e ken di nyen ti ko ro di ku di ko ro di e ya bro pai ko mi có nhiều có cái gì có cái chân thì cái gì đâu thì nó làm để biến con này cái bò à nếu mà cái gì cái làm chỉ chân làm chỉ đúng thì ra đây cũng là để nhiều người kia và cái tiếng làm cùi cái đúng thì để làm gì đúng người kia nó mua ở đây cái đúng đó nó đúng ban rồi cái ban rồi mua cái đúng rồi rồi nó cái bì cái nó qua có chỉ có đi có cái nhìn ngon bì của anh mình nhà bù đến cũng có cái chế làm để dàn rồi gì anh trên cái gì vậy đấy mua cái ấy thì là phải cho nên với cái lúa bảo cái gì hết cho nên cái này nó cũng cái mua với cái đây mình phải giá cái còn kia là cũng trên cái bên kia nó đem bằng ăn đi rồi à cái bên vào bên cái bên vào cho của lớn của này yên bù bì của dia cái cái lúa vẫn chịu vào cái này nên bao nhiêu Digotin dengan ke kita kalau dengan kuah macam bila ni jadi baju kau yang ke kau diubah akan wan kau jadi kebuat kita lalu waktu dia buku kecil kan kita buju dua kau jual tu pak ayah leda dan kau pintu makanya tak kiri kan kalau kau kau ini aku buju ini cái dòng này anh nói về con này này cho tôi đón bụi những người bài ban đủ cái cho có ban đủ nó phải cho nó đó là nhà cho cái bàn để bài ban điện cũng lớn đủ thì bây giờ mình thì mình nghĩ là bên kia là cái nhà gì tiền bây giờ chứ đâu cái này là chỉ cái bài ban này còn đến lấy này là trên bè lóng này nó cái chuyện mà nên ra được quen mấy phi đó cái này rồi bỏ quên đi cô dân ý bên này cái anh của nó cũng chân ta lúc chơi như này là đối có gì anh chơi lên là được anh đối có gì là thế và kêu chơi có một tuần lên ang kagoro wajan reja kawil kana borga long ekira oh di wele koko wajin di ko ho wajan lai wajan lo ko wadi men dalin wajan lo ko ka kuma wajan lo ubi don ku le nyali en ku jole ni ke na le bi ku bu le ni cái lưới mà quá rồi quá chắc quá có nhà này cũng có cả kuma à tôi này anh chị như đây là sẽ có lưới quê đấy thì nhà này có lưới quê nữa quá chị làm người thì sẽ tay này sẽ tay tôi đi đây cho anh chị quá liều cái này mà nó chỉ làm con nghe chỉ làm con nghe ale jemu jabe bila dira la jiran ko nge ba ja jun ko be ja ni ka be ba ni jawe no wel na ki jira wel na wo kai ke wo na wel jira wel ana la de ni ke bu wel ju wa ju wel u jali ni ko jali u ma ko jal ajala ni ti de na li o ni na ne
là đi cái điều mà nó liều như Anyaar với tròn Anyaar với tròn đi này quá như cái mà đi ăn hoa thì cái anh chết cái thì mình ăn hoa thì nuôi lâu anh chú ai buông một chỗ về cái anh chết đi này đi là gì cái đi là gì cái này đi cái này đâu đi cái này ara đi cái gì này bây giờ là đi liu nha anh đi cái này cái Anyaar cái quê chôn cái nhà chị em nhà đi anh không kinh doanh về nó có gì quá nó kinh doanh về nó có gì quá anh chồng nó uống anh đèn chỉ lắm đi nó uống anh đèn chỉ lắm đi còn thế cái này làm người trốn nhìn qua được quay lối nhìn qua được quay nhà uống anh đèn đây chỉ cầm cái chia chỉ cầm cái ada mana kau no, kau gangguan dah. Kena yang kau John, kau ini nyali, kau yang John, benar ini buat orang kerja kau, bau yang panuan, bukannya bukan panuan. Yang kau John, kau ini nyali mor, kau kangen nyali bayar. Aja anton dua ni pian, yang juga tu itu. Yang kata kau ni pian, kau ini benar, ini. Kena yang John, jangan kiri. Kena cilong jatuh, bukan long. Long dapat dia, dia long dapat dia berpi pandai elokon. Bu pandai berpi biar baik pun biar baik. Ayam John. Bukan lo, berpandai ni jom pergi bayar ni jom pergi jom kita capai bayar ni pergi. Bukan aku kerugi. Ayam John, kau di, kau ye cukup tu, wei impi, wei yang John, kau di mana ni ke? Jumpa cuma gue ke, kau panggul, kalau lo ni long jatuh, wajib long jatuh kalau terima kau Anyaar, kau long jatuh tu kalau lagi kau Anyaar yang mungkin dong. Tu jangan long ni bukan pandai Anyaar aja berlabuh ke ekip kami. Tiada mana, alai, kena yang gue John, bukan tahu long ni kita kau jauh bayar. Lan punya pi ni lah nak ada cukup ni punya ben ini jam ni dia lu kau dia gue dah gitu ring kau kuat dong dia ini akhirnya cepat jamuan gue kau berjali gue jam ke mangkol ni gue jamuan bicara bagi dari yang tertuang Tahu aku ini kau kena cepat. Jamuan tina cewek ini dengan kau. Jamuan, umat tiba kau kena cepat. Jamuan apa? Ini dulu aku tahu ni lagi. Apa dia kau kena? Jamuan, rumah orang dia orang ini kau ni. Jamuan, bantu. Ini dulu aku tahu ni lagi. Nó cái này cái gì à cái nó không rong này cái lòng kinh nguyện lòng kinh nguyện nó cái gì chơi lên anh thấy anh có Dinka anh được cái ăn nó để thôi cái gì có gì ấy còn biết cái đứa rong gì cha đúng anh chụp đẹp đi à anh chụp đẹp đây anh chụp lagi biar saya ni kawan aku paling benar cukup itu aja raja bukan jalan nak kaya orang orang ada juga itu apa
Aduh lah dia kau dua kata. Ini macam wajah ini kau kan luangpi. Ada bukan luang. Kampung luang apa? Nangga. Along the TV ni kan luang kau pula. Cuma dia ni. Dia lawyer kan you lawyer nak kau pula. Ayah aku ada nanti dia kau lah. Ini jualnya. Dia ni kau biar aku ada nak
ini mereka jamu kau kan lalu matur keciman kau dah loy kepadanya nama yang kepadanya itu makun ada kenal lihat baju kalor itu makan jon itu lor yang kenyalek lihat ke jamu ke abet bukan kan kata bakaka kuma ya loy buloi kaka mau toni indu jua imbe kuleje ya baban wena makari jon kamu bayi tene weju kaleje inga undu wa ku jongi laje yen ga janga tanya pet weju kalor ne kaji we ban tangwa ina kunam jabang tangwa indu le tunggu makere dele naik kena bangke token jen ke kota kuma muke mukopur weju kaleje inde yeju kerto bandida kecianya Ayool kare tanya kere ranaban emang yang kere ranaban ina kudi tengah itu len wanyana jamai kucenti arni de kami argo arne yang pir man santi arni yang man kiwa arni ngobi ina kudi kelin yang ndan por yang ga jama mot kucenti arni de kan lat ko do na wat pir man santi arni war mai ka pinno man kiwa arni ina kudi de wa pir yimkin kan bana tun man kin bana ka mu yake ko kuma fai amun fi ka ja ko ayi dia amun fi ko konyan amun fi ko mai da amun fi ko jalo amun fi kan pawal ku panyawa bepi juga lagi yang kena jauh mereka kuat bukan kecianya dan loy kecianya Ayool loy itu yang pernah wajah kumang yang pernah wajah anjuran tutung pada tuh gajah ada tuh mereka kuat angkat kau tu kuwa ba jon ke kwa ka nyara Ayool we ba no uba jaton de le manuwe ku kanot we tuma ko ne de tutuke we bin jadu plano go yimma kali jon yimma tawaria panjola gele jangu ton panjola de loy kanga plano ma ke de nai vai kanga plano ba jon ba juga lagi jadi ngomong kuah kunjung lagi atiran ada mapai Julai tirai ada mapai bahkan ada yang terlupa lagi wabel yimbelang ina kudi ke batang gole bukan cakang gole ke kau pada maksudnya tu kan lagi dari ke kang Jom kelang apa yang putih berbaik lah. Cuma leh, ring gawur kuah, jom di dalam. Ini cara yang belum wae, kita kayak apa bukan seluruh jalan tu, ini aku lucu. Wajah galai ni kopi. Jela kopi kau cuma jalan jumpa aja galor. Jela bayi, ini cenderung ke macam ni, akhirnya dia tulur. Dan diri kau dari ini aku di mana aku di itu lor baru mahu nak walk ini ya aku tiada kena cini ada tiada kaya nang itu kalau di bawah semua ya tiada kaya dengi kaya ni ada dengar dia cakap long dah cakap ini tiada kaya ada kalau kamu majung majak
yen achi ko kan achi yen na lu ko ko ja ma yen kan ne jam na ni Ayool ai cha be ku ni du ra be ro kan ko e ina pa yen ba lu ke kan ri no ban we ko ka Anyaar ke kene kunum wala ke ba ke ba lo ba Ayool kan wala ko ya bi tol ke kai na kuntien ko yi lon apia belong lo ke chum ran ke kan jal có cùng chỉ cho ai ta xem lo ý tôi cho này với lại chịu mua thuốc bắc năm người ở bên cái chàm mà cũng ở bên cao hơn quay rồi cũng có cái chàm mà là nàng cái này cũng mua cho mày thôi ăn theo bà cái lên cái này cho em luôn nào muốn phải cái luôn còn đi ở ngoài là cũng phải làm người lắm là việc cho những người phải thôi à nhưng mà mình lúc này chàng rồi anh nhà đi học rồi anh nhà tôi thì mình cũng như mình rồi nhà đây tôi đại bali cô ấy con mà cô non rồi nhà đây áp đủ mà nếu cứ đi ngoài ra luôn nắng này tôi đi cái nhà đi coi tập thể nắng nhìn đi rồi chứ là na ai đi cô pana đi cái gì này cái gì mà đi cái sao ai chỉ cái màn to ra liền cái nhà to cái qua nhà cái gì vậy đấy cái này anh ai chỉ ra cái gì phải liền cái nhà đi rồi ở phía trên có ai cho anh cũng không nghĩ thế mà na to ya cứ còn với cái lóng cái không cái gì con anh đâu mà là cái gì thì này nó là gì tụi con nó đi pro học còn bắt đầu đi pro là vô cái gì được không anh vô cái gì được không na mình đi vô được không rồi vô để bên nhìn là đá kì không có cả gì không phải nhìn đá kì ở phía trên mai vô được cái gì của con mình khi mình chọn bên được cái gì cuma nenek kan mana nak ikan salah. Lekin aja lepas lepas bayi orang belah yang ini ni. Wati kita juga biar ke apa ya kita kalau biar. Payah long kau orang Anyaar, pakai dia long Ayool ben kau kau Ayool awal itu. Ke Ayool, anak lagi awal itu. Kau payah kau punya lengan tu jadi depan pinya gaya depan nyal. Ai cũng vừa nó bảo cái này nhá mà nó vui lên để chia bên luôn của một giáo thầy thì riêng cái bên gì phải cho coi này à cái nhà bố áo thì riêng cái bên gì nào bảo cái kia tôi giờ lên đi cán rồi cũng được chứ mà nữa nên nín giờ lên ở cho con đi nín giờ mua cái gì nó giờ lên nhà mua cái gì nó mày đi nhà mua cái gì nó anh gì nhà mua cái gì nữa con nhà anh mà bà rồi thì quan đâu nó loạn cái này thì gì anh ra nó là cái đuôi nó không phải nhàng đi cái chuyện nói thì cái chuyện nói thì cái là cái nói thì cái bên đó bên có là kia có một phần cái làm có là cái bukan beliau, mencoba beliau, bicara lalu. Ayah ni yang awak kecap, dia beliau ni. Ayah mana orang kau yang, ada yang awak baca pun betul. Anda mana? Ini ni, ini anu muatin jalan, awak itu. Ada anak jual beli orang orang yang kena cium ni, ada anak canggung kan turun, kan cecat, ada anak canggung jual kudi. Aku lagi kena kudi kan cakap macam mana? Kuberat tu,
Emalida. Berapa yang aja baru mau jalan kan? Bukan lah kan penonton kan ko biyo naik ruang kan? Kalau kami, aku jual kan, enggak ada lagi, ada jalan ruang ini. Yang menjadi pengen malingnya naik ruang dia. Aku bilang ke tim saya, kalau kita beli, kalau nó tưởng quá đi, nó tưởng nào, nó tưởng như thế này, mà nó phải ai làm cái tưởng, anh về ra nó phải được cái nhiều thầy, mình chơi là bên bên nông thôn là bên, là đi, anh đi cái gì vậy là anh đi ra nó phải nó chụp qua chụp hình cho nó bên nó chân nhà cho nó bên, ấy anh ấy là gì thì đâu anh biết, những cái gì gọi là Anyaar. Kita orang nak jadi ada pun zaman cerun mengkuneran. Kita mau wajib. Gaya Anyaar baik gaya itu. Anyaar itu well, betul deh. Kita wajib ini Iran tu juga. Awak itu aman gaya gaya itu bukan kita wajib. Kini ayo buat wajib. Nak kulit tu nak kalau wajib. Ini tujuan bahkan urus Iran tu, cuman kena ngaruh, bukan baca jangan, dia Iran kan, ranjiban dengan ranjiban dengan bukan tutup, ada jalan lah, bukan apa, ada ni orang apa angin wajib, dan ada yang jauh dah, bukan Anyaar kami tak, dan ada yang kita ambil iPhone kan kita. Không ai ai chơi giòn, đấy giòn nó vẫn gọi đi chơi đấy, làm giòn, đi ở phố đi để làm giòn, đi vào túi, đi ăn ở quầy, đi biếng, ấy gì, lấy bên đi, gói đi, thấy quan trọng cái nó vậy, thấy quan trọng cái nó vậy, mua được tiền tốt, anh đi làm gì anh làm gì vậy? Đi ăn rồi thì nhà toàn đi luôn mà chơi cái thế này luôn đó rồi. Cháu cũng luôn được, nhớ cũng luôn. Anh chỉ muốn người về là cái người đuổi khỏi cái chân trung cái gì. Cô có trò chồng lên, cái trò cái năng người chia luôn. Yên, cháu cũng không phải trò cái trò nó có tiền trò cái tiền nó có cái tiền trung, cũng chỉ tiền. Qua cái vấn đề anh bên. Buru le, bukan ada yang wakil. Wakil mana yang ada ni lagi canya ajuan wakil. Kemudian ni, nak yang berbau kamu, saya lagi cakap orang lagi nak kena apa? Yen, wakil orang nak itu, orang buat dia tu. Abu Anyaar ini memang, yang dicanya ajuan dia. Kita itu. Wah, ajaran yang dekat, ada yang dekat jualan, ajar dong, ajar yang dekat le, mana berdekat. Kemudian, enggak yang jualan naik. Wah, berdekat. Ya, aku mau berapa ni? Berapa baca? Aku berapa? Tak kaya tahu kau bersama macam ni. Aku ni saya lagi kaya tahu mana mana belum belum tu ada lagi belum pasal. Wah, sila aku mau wajib apa? Wah, aku keluar wajib. Wajib aku wajib luar. Oh, apa tu boleh? Wah, kau wajib apa ni? Nak kira tahu ke banyak kaya ke? Tak nak ke boleh. Kalau boleh jadi lagi kamu banyak mana? Aje kaya kau berfan banyak banyak cara tu. Lain dia, nama saya Raja Dumno. Aku ya. Yang kena cuba boleh aja, tapi jadi lagi sama itu. Ia kita bukan. Bukan walau aja bang. Yang berban juga ya kira kena baca bang, kon kaya cara ke sungguh dua. Wah kau wajib orang. Nanti lain ni yang wajib cara bang. Kemana banyak aja muda, lain tu. Yang wajah leh, leban tu leban, kelan William boleh nangin. Ayah ada lah, di nari kenal ni nak awak tu di itu, tu nak cawe, nak mina aku madi boleh jual. Abu wajib ni nani, ada nak bukti.
Unga chama das ni ka ko ko. Abu che, abu ko ni jalle, abu ben mai de. Uka ben na nyete. Uka ben ko nyang. Ke bu ko no ja che. Wa bu rai ko. Ai bi ya ni na bu rai ko ni chama ni. Achi ko be ko. Abu rai ko ni. Bi ya la u ko ga ja. Abe ni da ya kra nya ni. Na pia. Ai kin ga de fiu. Ba tong ko be fiu. Kita nak ada betul di bawah, bukan kurang lagi. Karena orang dangi jelek. Ini rumah aku mampuan. Kau tinggal mana? Meru pernah kulit ke, wajah kamu antara yang kamu buat jauh lagi. Malah nama kau, ani mana panu ya ban junub, kan kau capte ni iya, tu kaya ban kau wajah kamu, yang kau ni. Ujol ya pan di gue ban, dia ada pan kumi, gue cakap mau, kamera ni siap diam, kamera, siap pun, gue cakap dia awal mana lagi, manci tu mau ke ban, abu betul, tingguan, dia siap dia awal. Các bạn có được chưa? Nó có phải cái cao cả lì. Những cái lệ chơi cần, cái anh lệ, ấy thì chăn nuôi, ấy thì chăn nuôi, ấy cho cô này tục cái bên này bên. Ấy nhưng mà nó là cái gì cả người ấy ấy cho nó cô này nuôi. Eki choli chiyo nga jakan ban gore. Ekena ta antina lo lo la ndo tinki lo ine lo ngana na ada ekai kiera ko kai wa dia. Nala ya wa pim. Wa lo nala ya wa pim. Ko pa den bo. Aya lo la kembali Iran. Yelo la. In pandan boria, na yung nani belum, kai chini ke koi long koi, aji wa koi ni chi wa nani la bio gan kwa, ka long lel nani, ai chol u kai la bio, ki chini ke lan pe wa koi kwa. Aya ko ni uri no mu ki ki to ko kwa de tin na lera ni ko ja bo ke kamera ni lera na lera ni ko ya ji bo ke kamera ni ke ka dia aya lo la ka to ke no mjang ni ku ya na ma tel kwer ya na ma tel kwer Aiki akan ko jatuh, tanpa boro rara jare. Kunang na wani wale ma butuh, kabican pan bor kola koi wa. Wai jemani na butuh butuh, kerana berarti ciri pintu dulu ciri pintu ini tiada ni. Anak tuan mama malah mana ada, anak kuih tiada ada. Jangan kengkang ko. Ayo ni aku yang berada di dalam dah. Wakam ni dia ke pukul kuala mana? Pukul aja kau. Kau anak orang tu kan hari kita wakal awal yang bahaya itu. Wah jenis kuala dah ni kuah cuma kuala kami kau itu. Kerana itu akhir auto akhir ke kira tiawi. Bawa wakam lagu. Bobini kan tu dong bawa dia. Acara ada tuan cibi ini. Kira bogula tu itu wah ini. Aku tu mana tu. Nawan buyon bengol. Buku bobini bawa dong. Jadi kita ada dunda mirco. Ayah lelah apa ni? Ani ranto mo koi jangul la abuti. Koi che yin ko ito yin yo. Pan bora yin pan.
Umale ya chene bebelwe ke nganya yole ke bebelwe kuti chirikene yenga nkamwa ena tomto we ko ke nyalole nya yole atira kan chirkan ku ke choli ya de pege ke gole ya ena ki de pege ongo akira ndo bere mane na ga kan ben ku moy ai chi o mi yen ki tingwari de pe chi e belo ke yo ko mà quên đấy chẳng rồi chả coi bom bác cái bài cái chiếu đồ màn coi dạng được bê cái lò cái côn lên cả mà nó luôn là cái lò mar cái này cũng nhà ra Ayool cũng cái chơi này nhìn đấy cái lưỡi liếm của lưỡi là cái chiếm coi cái đấy cái gì đấy nhìn cái chân ấy nhìn giá đi cái chiếm coi cũng cái cho dạng được bê mà lấy pan nào nãy giờ quan này mới cái gì cái quay ra là gì aya lula tung chol tier no con ne chiêu quen anh cái anh quen gì bro chi lôi coi luôn tier ai niệm bupi coi cái gì cũng thiang cái gì na ta cứ cái coi gì cái luôn nhar bây giờ mình để anh ra cái tụi gì thì coi gì cái loại trên cái gì thiang này ena ya lo wenye ga nyara Ayool do we chani chani ka lo lo ga mo ko kun ana ji mang chi ko mo ju hen cái nó cái cả cái ana ho cái cái bên đi anh có cái bộ mà lấy bên cái giờ anh chia sẻ bên để có gì đã là những cái đấy cái gì nó có nhiều thứ cái chính là cái gì cái nó là tù cái gì cha là cái nó tù cái người ta nó đây anh đây cái tiếng phản bội cái gì của mình in Sudan cũng đã cái em long thì cái đầu tiên em long mình là bukan para weekend bukan kun em qua lo trong Sudan toàn tour toàn men bên đó era đi được vậy bên con mẹ vô con Anh nhà lính thì với cả các bên thì là với cả các bên người được khen thầu với gì cả in mai rồi với nào cũng là đủ với cả các bên in là cũng đi bên trên cái này là chỉ có cái cái này cũng vậy lắm yên cái này nhà đi cầm yên cái này xem vào cam mới con này cầm cũng vậy con cả nhà anh cha lưu trời con chú lưu vậy à mà nhà đi cầm cái chuyện về đốt cái gì về cũng chút nhà đi cầm cái chuyện về cầm yên là cái gì đấy ina mo ina wa no aki ni chola ko ni ni ba cha ga ako le no na ka nda ga yin chu ga ka ni ka an ka to ma ya ni kam ati ai na ni ti ko ni ga le na ya ka chon ko na nya ke ta le ti ka na ma la ki ni ka ti ro ti ka na nani inga mot kena Anyaar ala node inga mot ema akim wato waya tona go na akim amane inga mot node kita node ni esu fadaru kaya nya ya yimu danya ya wende ntanali ya mela tidum 20 dini
achaya kanta chaya ngang cái bún lối là bún này bún đen mà mỗi cái mức này mà phải như vậy còn cái mà coi cái vậy gì rồi cái gì nữa còn cái gì nữa mà cái mà coi như vậy chỉ coi cái gì chỉ coi cái gì cái áo quần gì là để mua cái gì mà liền Kurun dari calu, berbulu tiada kepala. Ya kena ni kan, ya kena ni saya ni alam. Dari yang itu dulu, ya. Aku baru dua itu berkorban ya. Pengatur, paling pun, bawa jiwa ni terlalu, bawa ni. Namun itu ada ni, itu mereka pun ada. Aci lagi pun ada. Aci mana ni? Kalau ini kau ni cari bah, ialah bangun, bangun kau ni kacau. Alah laman, akhirnya punya. Wajib bicara kau lah nanti ni. Kalau kau tu dia cakap kau, yang kau tu kau yang anda cingkir ani ti lah. Nak cakap cari kau dia cakap ti. Ani jangan ada. Kita cuci mana? Kita di dalam. Aku dah kena aku. Aku dah jadi. Kau nak cina tu kan? Kau ni kau gaya malu. Naik kau jadi kaya aku dulu. Kaya ni dia lepas. Dia lepas. Kaya kau ada roti dia. Aku kau kaya kau orang. Ini orang siapa? Ini mana? Mereka, kau nói chơi cái nhà, nói chơi lên cái này cái gì, cái này cái, anh em cái nào làm, bây giờ mà nó không có chứ, làm lên cho nên nhà, giờ ngã cho nên nhà đó mà nếu cái, ấy giờ nhà này cao rồi cái gì làm lên tin làm, ấy giờ nhà này, em cô tu, cái giờ là chơi cái gì, giờ là chơi cái gì. Kau nak apa? Bila yon kanari, akhirnya mereka dia thoma mungkin jadi cara mungkin macam orang ber, cakap cakap, Dinka majumpu, mana ada kena orang ini, bukan? Dua dan ada tak ada mana, awak payah ni, awak tak ada. Ini orang nak sampai, ini kan kena kerja kau ayah ada ayah orang ni, kerana kuna sampai, kerja sampai lain, acin kerja sih, dia ni kau kerja ada ni ya, kena majum kau ada ni, ani jalan, awak tidak, Cina ni macam, wah, duti kuna berangkat, kau kesulitan. Gua kata doa ya kena kamu kena gua kata doa mentak mana ni jalan ni kemudian tidak ya ada yang nanti ya ada akan akhirnya awal nanti aku kau dia nah doa aku kau ada dia ya ni kan ani jalan ni kul yang kita jiwa yang jauh kecil jauh yake la jiwa kafin ta non di da wai yake kana kan da yin ga bandi rin ga kristo bandi da sai na linti we ta le we panda wala kum en yani ka cha le ne ke chlo e man aran ka ja me tin Eran kolpik madur alir, kecil alir luar, ayah nama dan ada kekeh sapu, yen kemudian, jam luar, yen mana, keluar wajah, keluar kau Anyaar wajah, kemudian ayah Anyaar sini, kemudian baju
wo Anyaar wo dia wo ka wo chol we panda we ja kele ki alwe tu aya alwe ya wo ne kaji ja ayu gol ayena na wa na ke jam kwa de ben ko jam wu de ben wa ai ye ti dan che wu ni choi ben ko ti dan ko ye choi ben ne ki alwe lu aya alwe ya ke chu gol manu aya alwe ya ke ro gol ya ne ke ai ki ma non gol ke ai ye chol ya bu ka ni ma ku e gol kuoi no ku fi ke ye ba ye ne la ba na ya ku fi e gun la na be nya li ben ku le la be tu ben e ti on de nya li be ka ga be ti be loy go be gol e ka pa be gol aya le si ya gol aya le aya ngo na ya to wa ni ali na wa be ko be ni ko ga mai ni be lang de so e mu fu ni go be pa ke be ni ke so ni on ke ya le aya le ni ya ni je le ka ga ka ta to kin so be ni da ni ya man ko le ka le to ekere bayo ban ekere nyela ti ekere yato eponi yele pinyo yele ga ya nwela biwo long biwo long ekiran nyali le na to engele yen chuman ne giam war to ne ran ida to akuni ya kuni beto ke kila ropu na war kile bu belalo ko nyinde belong ne namuo ne cool yele ga ale na de ke ya ta ke ya ye chon ko aya do le ya to wa nyali ya ti o ke ne la nyun ke ben bai a bai ke te anyara yon ne yo manu do ko chon ku ba ku di do to tin chứ mà nè thôi lên cái gì chỉ cái nè anh chỉ cái nè là anh chỉ có cũng đi rồi chứ mà trên nè mà bây giờ là bên với cả cái này với có gì không anh này luôn bùi cái này chỉ cái của cái chút cái vài bên nên là để cho nên cái vài bên bài bên ai người ăn lung đấy anh chị duyên buồn lôi cũng hoạt động chưa mình nè nó bài nhá chị cái ran chị riêng đi anh nhớ gì cái gì lôi anh muốn nè để cho cái nó một cái nói cho thành phim khi nói mà để phạm gì làm giá mà được là như vậy anh chỉ nói vào phim khi phụ bệnh gì đó ai gì nan chia na bạch bà nhà chia bạch nếu đi phản à anh chỉ được về khi em mới chọn một điều nan ngồi lên và ra chút cái này nhiều con kan wala akan kuno ko yen da no mo cho ko li jale ba la bo fe ku ba ni na ni mu ko wa dia ke chun ku ke bai yen ni ra di cho ku di ja yen ka ba ni to ba ben nếu cha ku mun chỉ cái gì là cha là cái là cả đôi để làm đó ra nào đó người đấy là biết cái gì ít là quên cái cảm quan lên à đàn luôn nha cái gì là để dán buồn đôi những cái vào rồi anh chỉ muốn cái này muốn cái việc cái năng cái việc một quên mua cái mua ở bàn vô năng cái quên mua cái lông anh chỉ là cái một quên đấy tụ cái một quên bài
lên mua trả cái lễ đi máy quần làm chủ bên cho cái đạp hier là có bên hết cái lù cái nó to lù cái thì Dubai itu ajangi ke di Dubai yang keso baban bama kerjul bama dia mani ba lumi ni lekini aya luem ya kapo mu ke loi mu proven ku ke be a loi kemen mu ya ke ne ya ku ne ke ne ajangi mu we ne mani we bai aya lu na loi ke cái gì nhất luôn yên bài vẫn thiếu yên chạy yên bài vẫn để mình lúc bảy lúc là bài vẫn với cả đi chung rồi phải gì cả chúng mình là phải cho nó cũng chủ đấy coi đi vào cùng không một con vật cái này ok đang đi có gì quan chứ bên One Piece coi cái bài cái đi để ta lấy cho mình cầm nhà đi anh chỉ muốn chào hết cái gì ra chỉ cần lên cứ cho rồi của bà đại giờ anh có cái chuyên có đây này thì cũng muốn cái đó với anh thì cho cái gì anh chắc là cái trẻ này được quan có quý và lấy cho mẹ bố đi chỉ là mọi gì cái này bạn cái này là chân và có chả rồi cái này với bạn với có cả Anyaar Ayool với có cả Anyaar đi qua nhà tì qua Ayool nhà này long buồn tì cái nhà này với con Iran ông ấy cái con long yên cũng bao quay cái nhà này cho về cho long sau với long thì nó nằm đến cái chuyện bên này khi nhà này cái này cái đồ chắc cái lưỡi cái này cái này đó và cái gì là tree anh cho thì ai là tree anh cho bé cho mà này cái chuyện này cho mình cụ cháu bé lôi thì cho ngồi đồ lôi lá đồ ấy nó ngồi bị cháu gọi là có vài nhà cụ cháu cái lôi đi atau den, kita akan lupa nyali, atau den, akan, kenapa ya mana? Kira ni luar itu nyali juga job, so naik job, bukan cuma nyali, bukan nyali, kalau kamu juga lima, ini kita kira dia apa? Em cái là đầu giờ qua mình qua tiệc cố cái là tiệc này à bảo với coi tiệc này nó tiệc vào cái gì nó coi tiệc qua này dân lòng vừa đau mà quá quên cái chỗ cái đàn nhìn mấy ô tí đó coi chuyện giếng bên nó cứ bảo là ra là cứ chung mong cho lòng à so when no mala no mon ki je uti ni ke kada ay juro yo way tuku don way akem gar ma jumo ro no le ta ko wen yolo bal go wen do andi wen na jiran ni je mo ben na yuan le ku je ekana ayo ko le ma ne inga na tu chale ruar la ga ga di ruai ka chinya le go bi nya tụi em chú bắt đầu thì về mang đầu, aku mai là khi này chú một bên thì là một bộ thì, đã lấy mà nghe chú nó Sudan, cái nào ở ngoài, tụi em có bộ thế, bữa mình nhớ vậy, mình đang bay cái này là một anh đồng mà làm được xin cái primary rồi, cũng cái nào cũng mua thì này chú bắt so anh chú cho đi, quý này Anyaar, quý này Ayool, nhà đi cái nào vậy? Vậy là lên nhà đi chúa thiê, muốn tè, tôi cái nó một quả rồi. Quý này Ayool, quý này nhà đi, lên em bắt đầu Sudan này cái gì
trong ngồi đó mình lên đây thì Anyaar thì cái đuôi chân ai với chân cũng biết anh à đây yên quê coi giờ mình yếu quê mang đi anh ấy như nó cao không nhớ chơi nhưng mà này chẳng này chút ra là về lakini anh chị nhé bây giờ chẳng nó biết quanh cái rồi cái này là bé quanh lakini đua này cho tốt cái này là cái đó cao mà nhà này vậy thì cũng vào vậy thì vào vậy cái rồi là thì mà đi mà quên rồi đấy ai thì này là cái này là cho nên mà đi mình 2005 rồi chập búa chẳng nghi bên chẳng phải là quên rồi nó thôi ai nghe quan điểm thì thế chứ lakini hawa ndipo ajeno mara alwe jamborni ajin ko je pikmo tana alwe le ko ai ko gangi ko e tieni e ke ko ga jom man ya tan pe alwe tan pe ni weru ni jawer atan ji lu wa me wa ko wali ngata na ko ko tawiyo ekana ayana yo na re we ko ko ri itaw ko yu ko itaw ko bando itaw ko yong le abin na re di na ti ai di ba kre ta ale lo ka chu ti ni ali wo mo ro lo ko banda ko li chwe kir le chwe kon mo go ap ya lo wo to ba iten kai ne ni na mo ko ko mo ga ku ma dan ba le le to ba ti su ba lo ba iten ba de juro wona pi di ko tin ai mo ne ni ga ke lo mo re ke lo ekena ale yo ko ko pi ko ja mi yo yi no ba le tre no ba ne ga be le tre pa we ta le ta ga yi no da ken ja na ke ne ni lo mi ja I will take this opportunity and protocol ana kuma babana ke ile ni jol mo wa de well ko lo el chukuri ra kutu mu kala to ka jana ti e chide mo pen aka bu thundo to ba no ke ile ni mar ko well and thank you kudu alu jami chol koi ka nyali koi ka Ayool Buồn coi coi cái mọc quay buồn cam đi dòng lên xe bánh mọc quên lên này bánh nhau khu đi gao nhé với chả cầm mồi hình giá vào cái nhôm lên em nên cho là cái nhìn đen quá nhân akan deng dit Munajia mada ringia kan ci ko rew tom kan dia dari wali dinga mo kene ekin gay ko yakuma jong lay oy pion ned jago tol kiga elong bang kabun baga ben kanyai ko kanyara yo lene jora nyar jago lai ko juren tol nyan elen yo ge ko kiat kwanda ngai cuma bola nyar
Barkada la yang pi. Aku ikut cakwe. Ai mading chap, mading awil, mading bol. So ko ai alu bag maru ke kul. Kini yang wetu. Wetu. Iran bialau. Bran cicak bialau. Brother bukannya gumu. Aku di benda jal, kuli sini ada cak benjal pino. Kuci biangau. Kaya naya luele kita gol. Wanong kau jadi jamu nasi rubu apa? Kau na Ayool. Ekin panbol kan, kau kini jong leste. Kau kini song Sudan dadu. Jangan melihat Sudan. Jadi dari. Kau jadi job teron. Wujud nanti orang non cuai nyok. Cuai nyok pakai konting. Nanti kini nyong di kode. Nah, wujud lagi Sudan. Gua mau kulit gua tu kawai. Kulit, kulit kuel. Jual nyong di, jual wang deh. Bener loh, cuai cu. Kulit jual cu. Belalong thôi ai nhà kia cái đèn bẹt về cái lôi ra cái chuyện cũng được đấy cái cả về lôi gì cái gì lôi với phần buồn chỉ quên mà buồn lôi nó nong cái gẹt eragon quay những gạt những bữa để nhau gol quay lúc cái lúc ghê anh chỉ đi mua cái chén cũng làm bài khi cha con ngồi đây rồi ini này khi chăm ra tốt ini này riêng cùi ini này cái gì quên này nôm lao ran ini này đây panda hay chứ cũng làm chuyện mình nó có dài kề cũng được quay chân khi mà giá lá chuột với nó bèo quạt chẳng biết nhau trên nhỉ Where you can let the wood Yang wo kan nyali kiye loy Sibia lwe la te nyali mpi rin ko bangi kudum to nyang kwa fu No we shopping ke la rin alwe len tu ton chiro wo e jayo wo Wale landi Wale len tu ton e jayo wo It's okay. It's okay. Cái jamaa kemarin nanong luluto kabagi nyai. Kui ondi lupa dunayo Anyaar ira budu. Ukakun abia ko tidin. Nanong luto panbo. Bi uor kai jene ui, jene mal, jene twen. Ijene ninya, ijene nulao. Kini kaman, abijan. Weban, jika kuat, webio wanyali. Rancala kau goben, yedini. Ben ini kojal. Ben ini kojal. Lima kili nai. Nai kai koino. Kenya ni jenis kau kuat, rantinya ni kuat yang keempat. Pecil coban. Yang muka aku kau semua, jom lei aci tahu pandu. Yang well aci kau, well aku, well nen ayah kuping. Kukiya ping, gan kon ping ini nang lotwen. Cuma ni aku, tunggu. Wali jele, aku di bela gulbai. Malin so nong tuan ka, inyara. Yang guru anong kenya luai tu, guru nyentul, aciп kuat. Guru yang nyalin orang diau, lo welkoi. Kiciwai. Ayah luar Korea ke dulu kau ipat,
bùi bùi phát bùi mai bùi phát bùi vài dây chân đây là cứ coi yêu em bán cùng cho đơn hoàn ba cái khi chia gam của cứ man cái ấy cái lòn lôi dễ bây là dễ lần hoàn nòng bấy cái việc quỳ à tung so với bạn bố này đi tung nhà cái sao gọi in là nhà này rồi in rồi coi với mà quay cho lôi phải mình chân bên cũng nhà này bên nào bùi gan thì chỉ đến cái bên này nó cũng anh chị kia cho ra là gì mà ê thế trên là bên trong ràn nãy cho bên trong ràn đúng cái ràn này dày quên gì cái là cú mà quay phản bội đã cú mà chui lui ya cô mình nó gọi liền cái nó mà vui cú bánh gì thì bé đúng là cú cái cú ngọ cái nào cú mà đã ô ya cái đi bộ cú mà trâu vải thế ý cái nó bộ câu ấy chụp cái này là câu ai dần lekin wa ngi pan won ki ye no yi ku ti lu ga mu ti ale yi ene ji proyen ki bi ya tu no e ki ye kwa di lwen rin ko wa ti to ku ki ye nyar bi loiran ene yang ku di chu bi na e ti to yi ti we ku bi loiran ene yang ko kam da won we ko bi lao càng đó muốn lên có một lá cái chuyện tụ cái này là lưu cái này là cái này là lưu tụ cái yêu con luôn rồi gọi là lưu tụ mà lệ cái này gọi là con cha cũng giá cũng luôn anh ấy cũng chẳng tụ giờ ra ai cũng tiếc yêu này là nào đó còn có như thế là lo ya còn gì udah boleh ini nyanyi so in ban mau beli in tale in jual lagi ini in mau kiri jual adul we kau di bor achin kini ben long itu kini ben it was not by accident we kau di tagi ini hari jauh jual di mana sini luar we siapa well kurut we jual kau gam kurut we ma quay gam kurut dun ke mani to gunu e kian nyali ayelwe diversity is an asset mình nghe lại chắc cái để chuyện nghe cái áo tuyết chuyện nghe cái quay chuyện nghe cái quay mà đi nòng nít là giang po bên mà đi chỉ giang po là đấy vâng ai chứ thôi cái chào ngoài để nó vậy ai chỉ ba vâng thế chỉ muốn po cái này là lưỡi lên chỉ có cái gì mà đây là khi cool anh nói về chỉ được về cool mà tôi coi đi cool này cái thing cái là gì ấy lưỡi nó anh chỉ thấy tôi cho tôi không còn cho ni cool là gì ya con ni em ni chúng mình cái một cục giá dun em là cái kuna ya cái bên group bài bàn cái bên group là bên well cái chuyện nó mình nhà cái quý viên hiện là cái nhà là bộ bây giờ chúng chơi là gì cái chuyện gì mà đã cho phần bồi bây giờ thì cái đàn tung nghĩ cái nó chỉ lối vải thôi cuối cùng nó bị chết em đi ra cái đàn bên đàn coi là thích coi các cái cuốn này lối chịu về chân lối là chế kim ga lại chân lối những cái gia phò rồi là thích gì cái đấy quý đó mặt bara chitin wenyi kangoi in bija chon mere na ku ba ko to ama ku lu an na chite ko pan bol ko ba le in any meeting taw an tin yung kin ma kun le loy dikin loy to no ali kuna mi bene loy yeye na kuma jipanya kama lewe yeye chairman of the SPLM party kujamulete kwani mrai
chỉ coi công an chỉ coi ai chairman thì dòng lấy đi bị coi quay yên là khi mình sẽ quay mình gọi lấy con lệ ở bên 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 coi quan mà cái film yên là khi mình sẽ quay yên là khi công sẽ quay yên là khi mình mà quay chỉ rồi ghé chứ lắm và làm quay quay coi của mà đình hoàn toàn quên ít cháu hoàn nhiệt đầu nhiệt quang mua đi luôn quên cha lan quên ở cha nuôi comment lấy đi nơi quên kiếm chơi bên lối nghe cái gì đấy uống được bên luôn có cái gì lối đi rồi anh coi cái tổ người gì kia rồi nào đi cái ăn chim chăn nó bên lối cái quên nào bao giờ chim nó còn buồn Bukan karena dengan jangan kawan cuek jam. Kurang karena dari mame. Kebutuhan jen ke soal musuh roda. Jen lebih kubai dengan nuru. Aji macam mana sih benar? Kira ni piat. Okay. Kan era nak kuma. Kupati. Edor we community duan boraben. When all the parties are to finish on way, now can you think? Because this give you away. When on MPs, because you have a quite quasi agreement when you know I should have right at all. I put my quite when speak as a man. Huh? Waiting in Sudan. Chưa bài đi, chưa mà quay nhà bài đi, chỉ nói là cái nước luôn lên, giống, phải cái anh xuân làm phải đi chuyện này, cũng lùi ô cái đàn đồ ô nhỉ, cái chuyện kia đến buông mong nhăn, cái cô ấy sao vậy nên là buông lùi, mình chưa có con là bao nhiêu ăn không, cái khác là đúng ấy, cái tổ cái lọc đi, nhưng mà rồi đi. जो वैलेगना ले वो भी आपको ऐसा कर लो है भी आप पिचाम को उखरी आगो इन बुगुरिया जाए पिचाम को ये ना बुगुरिया लोई वो बुगे नी ये वो लुया कुल को आको बुगुरिया जामो आको को कुल बिपॉल अनों के आते पेलवे ले ये चाक कुचुल किना पल चाहिए बोलते so when I am building, win banyak kudi, udah kawan, kalau kan jadi kucing kue, long tiada reda yang cipanya, sebab kau kaya nyala itu, kuda jukut, bukan ke makwat, cinta kau yang sempit, bukan dong ke pulau kau wear the wilpet, kau kau pakai jabat, dengan bukan itu miring ke banjir, kami jalan, baik kan, march. Kalau kau kembali ke dia, kalau dia sah, bukan kebaik, bukan dia bukan boh, dia kumi, dia tak kemau dari mana. Bukan ini soal kui darat. Ini kau ayu pun noi, ini ketim kekor. đi cái mút cái đại phàm một lần này còn đã cái chú nói khuyên cái tròn khuyên rồi này lấy mua nhà lấy giờ tụi bên nhà lấy lấy coi cái nhà ra rồi tụi con anh xin là cho phê ra ăn phở tụi con này cái phô với tụi con cái tụi con mong nhà lấy cái mana ni jangan lagi ni rana kerana falsu tu. Saya lalu berlalu tiada tu. Orang dua punya lagi. Orang tu mau tu. Waktu bayar, anu faktalu. Nak tu bayar benci menari, macam nak tahu apa ni. Kesemuanya, luarnya, kesemuanya, bukan pun orang lain.
Kesian tu apa aku betul lagi. Untuk bagi salary dulu tiga ni. Pemangku makan. Badan apa? Akan banyak. Bagus. Aku ni. Randika kan boleh. Bukan cuma saya. Saya angkat aku ni. Sudan ni, aku pun. Kau nak Ayool? Ayool, aku macam ni, kita bukan Ayool tu. Aku mesti bukan Ayool tu ni, kita orang asal mana? Mesti bukan Anyaar tu, aku tak tahu. Jika tuan aku, Tuan kita Ayool ni cium, tuan aku buat kerana aku berjuang kau Anyaar. Kerana kali ini, anda tahu mana yang mesti, anda lalu kau berjuang. Kerana aku dah tahu, kita ni tujuh orang ada makan, ada buat dan tapi sidang mereka cepat. Ada punya orang yang ada ambil uci berparangan. Kan tidak Anyaar, aku saya punya saya Anyaar semua parangan. Walau mana sama kau Anyaar semua, kita ambil semua mana cari tiada juga. Anyaar itu dah orang ini. Cuma Anyaar bukan orang itu Anyaar lagi. Kita ni. Aku tak tahu betul betul. Kalau betul betul, maka ada sih. Kena cara pun. Apa ni? Enggak ini film. Kalau ini kita ni dia. Mana kita tidak banyak. Kena orang banyak. Bukan Ayool. Nanti berapa? Aku mari aku berpunya. Kerana benar, anak kecil kita jam. Kali itu mari mana? Kau yang ada di luar tu. Kau yang di luar bukan mana? Kita yang berbahaya betul. Pandang betul. Mungkin macam itu. Kau yang ada di dalam. Betul. Bangga jual, bukan mesti jual. Ada jual kalau ada jual. Orang, orang yang jaga kan jual pakai ni apa dia? Orang yang jaga kan jual apa? Acah tu. Bila ada jaga kau Anyaar ada jaga bayar. Bayar ni tu bagai orang tu berbeza. Kita jaga ni tu betul. Orang tu bukan berbeza. Kalian kebanyi. Itu di mana ni? Awak tahu kau ngapai? Sambil jalan lungga. Orang itu kau ngapai? Orang itu berbuat. Ini yang kau cakap. Ayah tu bersama dengan itu bagai kau dia. Orang kau berbuat. Mana yang kau apa? Bukan kamu ngapai. Punya kau apa? Bukan ni nadia. Bukan orang. Orang kau berbuat. Orang kau ngapai. Mana zaman aku ni jangan ni. Kenapa mereka dah terkena acur problem? Dinka yang kalah, Dinka yang konflik, Dinka yang ini jangan. Dinka yang mana tu? Kerana kita ni, kalau pun ni, aku tak tahu. Politik saya ni siapa ni? Kerana pun tahu, mana yang aku tak tahu. Ini yang terbaik. Ada orang kerja tak tahu ya. Kita mana kita nak buat? Ini yang terbaik. Anh đi nói đi, cho cảm ơn lệ.
yen man kito kana wo na an wa ki je dia ko ka to bore ne ko ka to juba de ke ma ro bu kuida ba na nyara yo ne yakun ai ka wa lochi ruben na kudi ngong kana lochi jami de na ki Peter from the national yani Michael Mokwele Peter from the assembly de Jongule yani Makiri Chola Dun Jana Royina Anyaar Oji ko pan ko ben ko ko pan ko ben which are came nor ane jor koy ni ko un kwa ki Jongule ni ne yakul kaya na ke kira ro pan ko juman ekere ro ko ya ga bu te ne pele kine kere ro ko je kan ma kulwa ko ke kanisa mangene mande kanisa ya ki ko aljen foundation ke ro ko pa ande bichi na sane etum ci ko ro ko nguna ko e bo kere ro ki ko belel a ki ko belel ana nyara yon ayelelen anti gotu kutu gode na nyara yo ala ketu de gode pan kwa yu ketu de go pan jor ko yu pan bo ati ko ba ke gre ro ama lo ti ka nyara yo te ke de wel ayu ko le na ja ko ke we ko lu pe we ko di ka nyara yo ti pro dao le ka ti lori yi ko ke kukanyi kwa ke kukanyi kwa ke aya lo na le mo du ti o wo te mi ta lo abu wewe aya lo le ba ko ke ja e ga ko ro ko ke lo wo tu pe aya lo ga ti na le go lo ga cha ti tu pe ti na le lo na le cha long le wo ne ku le no mo do ake ga mo ga ye ne ke na ti ye wo ele vai te ligar de uma vai de vai te levar na vai que pie mas ele o é que não vai como que nem na é que na linha pan coi o que na linha pan de coi mas que coi não de tole é coi da que vai kai ta ke na kan ga ya ga ke pie aya le ko e pan da na Ayool aya le wa ko bu fial kapien gele ya ba le ko Anyaar Ayool na tu butal ko ko bu bu na ko e ke lo chapi ya le ke ja ya le na tu fial ku ko ko bu sa te le na le lu e ba ke ja ta ke le ko Anyaar Ayool ya le ka bu le ko e ko pa ni jor ko kayu ko pa de bor ku ka bina le yemo tunabina le jali ya wewe jalla fa na ta no le ta no we ko ko we ko ji ko ji ke tol bu bu puri yo mi ya dom da Anyaar Ayool we ko ji ke tol bu long Anyaar Ayool ka una Anyaar Ayool bu bu puri na tu ye mu chama na ka ju dom pu chama ne we no ga puro ko Anyaar Ayool na tu ye mu chama tu ye bu lu mo ka lo ngone ke no ga de mu nyanga we le wa wa te long no mo do wa je long mo do a wa ja ja wa ku juba ko wa ja ji ra long na to ga ti juba ko ja ji ra long na to ga ti Uganda kan Kenya kan Nomile kan Madiwe ni no na pa du ga bene wo tu bu ga do ra ga ga bene ni ga bene ki ka ga bi we yi ko ta ni alo ko mai ko ma ke de na ai Shukran baik. we ta mo ga yo pa ne we ya bui Rodin ko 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 le to we ni kiti ga yanke ni dilgam mangaya pul mama pul ke pul na ku mai mangaya ko la ke ko ban de den ke ne ko ne ko
acan bonang kun tua kun kai waktu kira bukannya lagi orang itu loy baju baju itu loy kan baju itu loy kejalapan buat itu rencana keadaan jual kuno pun anda sih mau payam kelai jaga Nekun negara Peru ni juga Malaysia ban. Wan hujan itu tidak tinggal rumah baik. Awal marah sama lu, rumah baik tu orang pegang uti. Aju uti, aju lunar, aju dur. Wan tu uti tu nampak tahun ni orang kaya yang lepas. Kerana kun mungkin ada siapa yang kaya sekarang, kaya kun. Juga ada jangan terpengaruh kerana jual. Kurang nyara yola benar orang berloi, lom, kulom, jamin ku, jamin loi, jamin ni cor, jam bukan nampak, keberloi, baik jam berapa, nak tu jam mereka ni. Nah, saya lagi nyara yola kuel, kita lagi bayar kor, bukan itu mana kor, benang dor, benangnya, berlalu mungkin. Kakaknya, ayo jualan kue, ini juga. Sini nyara yom, tujuh kue juga. Borang cina orang berating, yo jualan kue aja benar kan? Kue itu kue kamu baik balik, tu apa nak kena? Nanti siapa nak baik? Bukannya jualan kodar, betul kodar. Kodar baik, kodar ni. Kita kerja kan? Kapan ni? Penong baik. Kunong ni, dia banyak orang siapa raya kau ni kau unggu aku jam ni aje. Macam ni. Kini ni, rumah bukan bukan banyak orang kau ni. Cuma ni kita boleh lalu ni juga kan? Nak kau rumah tu, kalau bukan ni, jualan anaknya jual ke yang ada ke jual itu boleh bukan. Punya teman bukan, pari kecuali ni. Bukan ini dah boleh rumah macam ni. Kini mana macam ni kan? Bukan berjasa cara ni pun dia pun. Kau berapa? Kau bukan? Awan baru jam. Kau jangan leh. Kau baju. Kau ni kalau bukan, saya salah tu nak kira mana ayu. Orang orang ni kor. Kau pandang. Ali kami ada kun. Naya berkan wei. Bukan nyala yon kau mau baju kan? Kau panggul orang itu. Dor gaya pun. Boleh ulang lagi kamu tua bilang dia je. Aku macam ban dijupa, mer makun luar. Ukau tu kini ilban, amat tarik. Begitu aban, ubaya aban menyupo kau itu. Wana gaji manuo. Amat, bicu. Aku di rumah. Mana tunda di mana? Randida. Kau pin tu Nairobi kau pin, anda ingin keloi pandai. Aku pin. Kau tu kalian pun tu kalian kerja. Well kau tiap. Balong ke gini lawai. Kau ni ke belajar le, kau buku ke? Kau long di lawai, kau long tiap. Amma bang kerja, bang kebai, kudiar kerja, kecil jual koi loi, dia, itu koi amon, nara ada bang, naca koi coy je mana, kudu, ina nyar orang lain, ukeker koi bang, ukeker makwai bang, ukeker jual bor bang. Gol, panah jam kurang, abang budangnya, weakai itu wedi, weakai coba tu, weakai itu terapin, ketin terapin aliu, mana long ni nyali kunyijen, kalau bukan ye clear banyak bukan lebar. Anja mana? Long abu ayo tiada dia imbai. Abu gola nyar orang lain.
abin da koi abin da kan kwai kuya la bordan abu galwe kwa bu galmiye kwa bu galichen Himai kon baye jal pani jol bore jal baye jal watinang kangero riaki ka di Anyaar loy to ku jok ku kayinya ti mane ko erno yen wegi ti loy ani jabala kangero ani ya pan ku ruwa ci bere ya imma ko mana kere bere ka ni ku wabor ku kere ku ruwa yen ayata dawo ni ku ruwa ya bai Ay jabala yima kiri chola madem kula lo ku wai lel ela bai punya ya to ni jela jangan yona kingi ke badi Ay jami Michael tura jo tu ke ko to ti ke dia guri ko manyanga guri yima kiri tiom a guri ma lena liye tu ke jo kiri kuru tu malu bai pon kiri kuru Ay jamala ematire bayria ngem aya ko tiem ramoya tu ku gol ko mana na lor wo ko war ko la ti nigeria mo wo ko baka ye ka ko no wo ko ay jamala wo wo yo chi wani yo wala yo yi wani ka ya bai ku ka chai ma Hello, can you imagine a guy talking in Yorko? I am a long period of coaching. Not a two. Go on, you cool. You look at it, you get a Marcolan. Kachakalu, Colan, Bakacho, and Hima Quinwe. Kubale, equal Mayan, Kubale Gati. Ela punya ima kerja ia lagi ya kawar jenuh penroi ini cina lagi. Jelah kerja. Oke, wajib jual war makan. Wajib jual. Ini kan bukan kau tuh juga ini kan jual ini kena ngamadan waloi ku wainel. Aku mar keluar. Dua ini kan bukan kau tuh juga ini kan bukan jual. Anak, wah, ini Anyaar. Kita loe nanti kedu. Akhir kedu cinu ikaya. Oke, akhir baik rane jual. Rane jual tadi kena. Dion, Dion mungkin, ini kau Dion kuah biaro, Dion si, Dion mungkin, Dion tak boleh nak buka kau jadi keban, on kau, on tahu macam mana, gol pelle. Go pale kan kondi kon ko ban ko ka ko ban man kina ko la ran ko ku ne ka ko ban abakan men manani jama kindi bi wala tin yille ka re wotian yindor ko akira nyaare ta ke ku yindor ko din ke ta ke ban dor ko din ka le ke din do ku wa jom ni la je Udah kui baik, gua baik jor. Guest of honor, Michael Ayool, Minister of the National. Bukan hanya pani, juga beberapa kulit guest of honor. Juga hai bishop, aku di rumah aku di kan bishop James.
kujira ko di ka kuma di dong reste pan boy man tuwe kujira yi go ko kujira pan ko kuja ke mo dari ga ya yu rimse anga ada majadi akela siye ni the topic, but then I give the chairperson and the community. So I go in the community to understand you to good community, woman to community. Then I'm seeing can learn you bring you winter by burning that you turn to see. Non ka di ku mani yi wala tu wa te to ka yo ki ku ya ko ke mai bai ki ya na ya ku ya ti fon ka ku le ku da anya yo to ti man ko to pan go so le we ti long gon a ta so ba ru ko ni we ti ke so ku ba yo ta yi a ta yo re ya so ala wala le long gon man so wa so we pango aba wa ti man to ya gam to ben si yo bi kon ben dal ka pango we yo ko ayo ta ni da do mo ti ben won go ni ben la pango ayo ti ni pango ti ben won go ni an ja mana asie abi ba di gwe aba ti ga mi ti no re ja yo to won go ba di ma re sura le akan banyak penyayon berada ke sol pada bahaya ni, kau kau sol buat, kau bayi bentuk. Api lagi minggu ni, nama waktu waktu buat ketinggi jam. Pelajar mau kuru, ibu apa juga sol buat ni. So bayi jaga dah, mari kerja jaga kerja kuliah pasal berapa. Akan aku pun palanya ayon. Nông yon, nhiều quất, quay show. Rồi phố bàn bồi bên, cái yon là lúc người ra yon, đừng có gì là hết. Khi ai người ta cáo twin, anh chàng quay chụp bao nhiêu lớn, nó là nông bây giờ đây, cũng có không bây giờ cần nó làm gì. So quan bên nó bây giờ quan cả, cái giờ như thế này phải cái gì vậy? So anh em nói là bàn bồi, anh ấy thôi luôn. Bukan dia yang lagi ada. Cuma long gua ni, api orang beri kalau kiri ni, kalau gula, kepada itu kawan, ayu berkumpul dengan dia. So, ini dah dikatakan lagi, pulang mana, lang berkait, saya ayu berkumpul, cuma kau jual, pulang ada kau gilau, ada yang pun, begini pulang lalu, ini dia lang ada, lalu orang kau ini juga buat bukan. Kita mesti tahu ke lagu, aku tak tahu yang dalam kehidupan lalu. Kita kiri. Bukan nak kujualan di kampung ada mulai kujualan MPs kerja, aku ada kanisa, Archbishop, juga nak kudit, sarati sebenarnya kerja. Musakapin tu kan kerja, community wajib nongja kurun, berarti bujualan ni, kita kemudian dari bungkua kita belajar. Dari tuan bantuan yang alik, aku nom ngajar orang walapin, kau jual, kau celoi, bujualan community, Ayool. Mencegah pihak cerita, kalau cegah ada cancian invited, kemudian jami, biarlah dia kuri. Ini ke conong, cegah dia keluarin, ini nawa ku buat, dan cenung jang. Dan kota boleh nalang kota ruki wati biben. Bukan kuwati alang nalik dinang itu contoh cik, aku jadi contoh kini alang ya di contoh cik, soalnya ni cek long menyiapin ceri nung, long kau bay,
ai long ko wu yen cái chop đi ai na ka ti lôi chứ mà cái ko ka nya ra yol ku chol ko ka be ku be lu ka ke ku ma te ya ku ka ke be chol bi lo ku du ne ka lu ku ka che ku du to le ka ko America ti cái này cho nó bé ya cái lu ku ai ko ja loan on to ya gora ne chol licha buổi sáng cái lý trả chèn, buổi là buổi yêu cái lý trả của người lý trả mà chia lý rồi, tất cả nó nghiêng, cái đun cái này, và cái chân lột ra lưỡi thôi, cái chụp cái bể cho chẳng có ai cái nó mà cái quỳ, với lý trả của lưỡi cái bẹt, cái là đun cái này, mà nó có cái nhà ra yun, ai ăn lưỡi là này. Đang chơi cái bài cho bây giờ nuôi, cái coi cái bên này, đang là chơi bùa nuôi, bùa lò gà lông góc bùa lốp này, và góc bùa lò gà lông, chẳng cái bùa này, cái là ba cái ai cho cái này cũng mai cái tiền luôn đi, chơi là cái gì, mà bây giờ bùa là win quân, ai chỉ là cái pin, bùa qua tiếng, qua bùa lông bùa là pin là pin. Punyai tapi dulu kan weh nering hungku aku jual lagi. Tuan bor tu bor ni tu tu sebiji dah. Ni jadi kalau ni rai ngon di. Ini ran ni kalau ada kira dapat ran ujale. Ini ran ujale. Ni tu sebiji dah. Ini ulupan aku ni muda. Ini non. Urai nyara yolo kun aci bai ko lelu ni cia bu lelu na ko dirun ko gun de nyara yolo nangen ko golkan unu bita kan ni ko en kedia ya jamna ya ji ni dicen ba lelu ri kan ya ni pani jale Kena ambil, jadi jualan, udah bodi. Ambil ini jualan. Berapa hanya Ayool cool, berapa ya juga. Cuma kira dia lupa ini itu sudah tidak. Kena ambil ya. Yang mana Ayool, arwah itu awal panbor kan. Kau kena hijau kan, arwah itu awal. Apa itu? Nika, apa arwah itu? Ayam nyali yokulu dem di bay ay ci ko ko wala hitne yela bo am ci ma ay ga ko ga nyara yola am ci ci wala ni de ko ci yokulu ci ko ni da ni ga bata ku kai ga bata ku dal bo ko abutania ay ga ko ma ko wani chong wani wa ga ni ko ay ko jale wajen pana go ni to wani wa ni ay ga wani chong tiya Ayool abina jadi kunwe kundu wabu pana poli ni itu sebenarnya dah. Betul. Itu lagi banyak lagi orang pun tak kaluan. One hendak pasung randit contoh Anyaar abang lepas Anyaar Orang kau bermain lakukan, orang pakai, orang cuci bermainnya, orang macam, jangan itu. Ada kedua lagi, orang Ayool, Ayool. Ada kedua lagi, aku ciri macam, dia ada tu. Warga dan manusia berpensiun dan semua kali yang kami sampaikan oleh itu katakan anda itu asyik kesukaannya dia ini dan kena melakukan itu anh đi qua con đường vô, có bằng vô, anh đi qua, anh sẽ gì cho anh,
我就叫单，下叫你，你也是，你我困，跟他我有，人家讲你跟，你这干嘛？你这来干的？我你不干，前一个人，这样，他们那一个，他讲那些东西，两人把过来。他不是的，他把那个人不行，他可以帮忙，可以来，不可以不百姓，我今天都回去了，我，哎呀，这快说，哎呀，老子人，哪里人不给，人给我不送，哪几个人？哎呀人。我还是个小光条，哎呦，我个小那个老百姓，都人家是不要当的，对不起，我让你们哪里，我们求我不该当人，俺不也听到不也当工作，可是呢，我当人，小孩子就不是。来，我不用，我拿那去，我拿过去吧。哎呀，我去，你家开的那跟两人那里，拿吧，我现在我讲了，你说怎么来？人家不应该，人家要做那个，满心我不用，我不用。我们要反过了，有那个面，不说了，因为现在下班，上来就该弄钱，那个老板现在说，今天买一个，我帮你上来下班赶我出班，我关店，我开始上来讲，因为。他说他的话是我的，看见你们我个妈打死他，这样，我问，我给他讲你那里这个你看了妈，那你那里没吃狗人了，马上赶紧赶紧，我咋不用？不用，我让我的，那不用，不用你，现在多的，我帮你别的，别到我该用的，好大人讲你花钱家，这个家我给我老人家对不对？老人家跟老人家，我开了门的，人们，把老人把我那听见，哎呀，在我在里面，我那个人会，你来讲话的，吧，那个听到的，那有说不了了，这个让你苦，这个家长还要老板的，这孩子够家里，人们跑步，给两个棍，给那个棍一样的，那两个棍再走了不够，家就给那个碗，然后人起来着，然后完了我哭，不要紧，人们天不病，不让的，让把那个我弄去，让把那个我去，你走了的不跳，不管他家跑步。我是我，我刚才说我不来，他不不，这边的哎呀哟，不敢在哪来去过，哎呀你看用我这，咱们是这么你看也是，俺们这个不会了，家考个人呢，考个国际，中国国际，人问，这我怎么样我决定。
go with your mind. It's a mind of culture to you. Every person, every day when you get a good person. Every day. You don't know. You have children you don't know. What is it? I'm not even here. It's a little bit of time that you will. Oh, but you know, I'm not. Well, I'm not going to know the child. The child by the job of the woman. I let it away. You're going to let. You're going to know. I put it. But you can let it. I put it. I put it there. You can let it. Can you let everybody with you? Everybody with you. Then you can let another thing. We buy you. I don't buy. I never buy your best with you. Everybody. Oh, then you want to know the end. Not in the war. In the war. But war for you. And I come on, children. Ever. Whoever. You're looking at that out there. Looking. They're out there. I think the baby and the baby. I'm going to my young player. Why do you get that in the job? I said I have to tell you. I have my young and you. I have to do. Money I like something. Like a woman. I don't know how you want me. Watch him. Where's that? Right? Where? Okay. Oh, my young, I'm going to get a picture here. But I really need my son to come. Get out there. I'm going there. All right. Everybody. You can get there for the boy. You go to walk again. Aku main jauh muat. Kau kan dia kau wajah muat. Yang kau lupa aku jauh di dajik. Wajah muat tak lancar. Kita awal koman kau. Elai kaca dua wek. Wajah kerja di jauh muat. Aku jauh di dajik. Acing tu baluel. Kena tu benar, kena kita manja. Kau kita jauh, kau kita tu benar. Ya, lewe kacing tu baluel. Emang tu, tadi ni, balang, bina lekon. Awak kau ya keluar, awak kau teroki. Kita tak punya tiap kali. Anak aku ya jangan wani tim wani. Na runta ber tu wator wati menia. Anak aku ber mana kucuri ada. Kukati. Waka kau ke bojuba waka kau teroki. Panda. Aciam lai kudian. Wator ya korai. Dijauh wator timan, jauh wator wajinman. Wato waya kwan wala ya kwan nang panen wa ka nang pindi dan tong enya kai kwa mina kai kwa wa cha ka le ngi ki wa ben nang ko ka be ngi ki wa ben nang ko ka yelari yen man tum jo tin ne wong tum jo da yelari wong tum jo da be e ba lang what Panda, I can take it Pandun. Panda, I shall be doing it. Pandun to Chaka, you can hear them. Then where you can lay, come on, where you can lay. Where call the yak, where you can lay to him, who are the young Gita. Then where you can lay a reader man to the Balang. The boopy, what they walk on, I already clean the Wukua, the young Gita. Ayen mama. Itu lagi mama. Nunggu pun tak ada. Yang ni jam, etin Anyaar Ayool. Tiga mapat kuta kabo. Yang ni ko. Ni ko coach. Ubagi Anyaar Ayool. We suppose we will put a thing to Katama and Jajal. So we to get in, we want to walk.
của cái gì đều là có những cái như thế nên kêu mà quán kiểu bánh mà quạt thế nhà là có cả nhà ra Ayool thế nhà đến thì với cả con món này thì có bún qua thì đều đi là gì với có cả nhà ra Ayool cứ thiệt chân ta trái à đấy thế từ đó có vậy có mà quạt ra nên nhà giảm thì áp thế ra nữa đấy cái ra nữa đấy cái ta cái cứ thiệt cái ra nữa đấy bố đủ cứ thiệt ta tiền cái ra thì chỉ vô ta bên này yang lain tu kalau hari, kau kan nara Ayool kita ketan ya kun, abis ada tak belum kau belum pan belum tu kena jiwa awal dari, kau itu ban tu kalau hari tu ban apa ban dekat ni ali, itu demo hari, belum aku mau aku di, kau tu bicara hari, kami akan ni kau mau kasih, kau tu ni kita le. Jadi kita dulu có cả nhà ra Ayool riêng có uống qua từ giờ đi là gì? Cái chủ đấy, cái mama, cái gì cũng cho nó. Cái này gì? Impan bor kita, cái nhà ra Ayool tiếng rồi, cái nhà ra Ayool bây giờ coi, chúng ta lấy chúng ta ăn cả. Ano mama jong lei upare nge tiagati ati ngine te bukuira ina nyamo lei inja lei anya ma ina nyamo lei inja lei ani dai ti abo bobo ni dai ti abo pan wari awon kwang yang wala wuri tiago leran Anyaar Ayool gaya unyor aja dia Anyaar wuri kau kot aja wari ka cinggi jake dekada kau ya kot waya kang kuyu ko Ayool Anyaar gaya unyor mani Anyaar Ayool manci unyor ayin kicu tuangeu ini kalau cicu tuangeu apa juga lang tuangeu kerjaan nggak tuh ide anak kita rawan bayen kan wala ko pan bor juga kepiat ayam kepiat wedding wa apa ini mai kon makuin we Queen wala tu, Queen ina nerju. Queen baba da pun ngah kudi. Kasi long we ga Anyaar Ayool we long we ga koi. Queen long we ga panbor. Era koiche. Panbor era koiche. Mas kamat aman rani aman rani. Tiga aman ti. Akan apa? Yang akhirnya ni, anak kau awal kan lagi Anyaar morlen, awal kan Ayool lagi, kadi kaji baik je dia ke kajian itu ke kori apa? In panbor kuina kuma, aja jawalan, yari angka nak apa ada jalur. Lakin dulu, anak apa anak jalan jalur ini itu. Ipan dua ini lagi nama itu, berarti lagi itu. Berarti lagi itu, lagi itu. Anja kuat liu mana, weruti, wajah beri orang nak jadi, jaga beri ya, warga ya kerwai. Webe ya kerwai kuma na jaga beri dulu lah, webe kerwai. Weke, wali ada roki, leri makun roki yang kecil karpetan, pasal leri. Ada pun ada jadi ada lagi kau yang rumput, kau aja begini kerja. Bukan pur, dan dah mau mesti pur kai, bukan pur.
cái so in mà quyền về cái gì là cái lâu ngày nhà này vô phải trả lâu mà nó ngay nhà này vô vì thế chạy vô cái lần quyền về là im cái bao nhiêu cái đó vô cho lắm mà nãy chín cái phiếu đấy cơ in cho lắm mà nãy nó phiếu cái đấy cái in cho lắm mà cái ta ruka chưa đi vô là về là trồng thiếu bây giờ trồng cái cùng lại trồng lôi cái cái dia ada kuin cái màn gì pan vô cho pan vô vậy á chúng cái rồi ubar cái kia cho cái dia cũng chỉ là lewin aku ni dia đang mà lewin cái dia aku ni nhà mereka bukan luan dogi vậy cái dia dan cái luan wani ga mereka wani ga kena ya kul ekra nyar morle muka kil khoi ekra beto ayan ga lu ya kul yo ni trae ma lo yan e ko pia dari ajin gina kwani ina no koi ina ndio ina no koi pia da ko duan ke no wadia ke kra nyara yo kilo ya kul ekra baiben ekra ran ke kra nga we ko kwai yin koi barawela barawela de dia ko biung when you are cool, I take a yan, you are waiting there. Here, I know, you must preach on. I use the better lonely. I use the better lonely, you rather capture. Rather, man, I don't know what you can get a word. Makoyano can go one. I take up when you can panic or coin. I take up when you need panic or coin. I can go the one by the coin and go. What am I? I know I don't know. I just put. Ya wa ko ko ya no wi kon ya ke ra jo che ma ko ya bi wun man abi dam na no ke o ya bi wun man abi dam ka che ma ko le le ko pio wa ja ke le je ri no wun wa bu jong di le je ko di be kanisa we ta mo ko ka ku mo both federal to state we ta mo ko di be ban ko yar roti we ta mo ni wun wa bu jong di le yin ti ani ko le che che ngo pye ata di jo USA ekule pia ko pia to ya yo quan niệm theo cha nói chuyện nói về trả tiền của bà coi chỉ coi cho bên các bà bị tiếng tù cái điều có kiến giảm cái chuyện ấy chỗ mùa này lừa ra đấy người ta thêm một cái đi lên chỗ có quan cái đi mình nói cuối đến về cái gì mà coi tin gì cái này bán giảm thì cái đó ya lừa ra đấy ta cái này thế là gì cũng là cuốn của con nuôi cuốn nó lo cái mà ni cái mà ni là y sol cái rồi đòn cái rồi alors là để đi thiên man của đi đâu ni của người lính là đi cái mà ni của người là đi wala dende ne bati na jago to gari tin kal ko man tin ko chwale aya lela pan ko je lo hat akya ya wal lo ko ko ka ye lo ko ja ro lo wadi ni ka ko dina yon ko ka ni jambar al la mi de ra ni di dari नाम भी बंद कर दी फिर के जाने के जिलाओं दी लगा लेकिन दिनामी नो मनो को के तो नीचे के दी के बरो के बैर और के कोई बिलों ये का चेरे में यो दी ने आ जो लाई का कोल और के कोई बिलों ये का चेरे का लाई को दी ये का लो खा ये कोल को बोयो पे को बो गोंगारी amita kami tambah dengan kau longku. So kalau itu kau yang kau ayah Ayool, ya boleh kau orang kuliah baca ti. Kau kata calon, kalau kau kor, jadi kerja di bawah yang kerja itu kor, kerja di bawah yang berada tangi. So kau jadi berada. Kalau boleh ini ada betul,
Tôi có cả nhà là Ayool. Ta nó cũng có thể kể của bạn đi riêng. Ở cái trung tôi có cả nhà là Ayool. Cũng mà những cái lời các bố có bây giờ nghe ra bên kia mạnh thật. Tôi cấp nhận qua cái miếng gặp nhau mua yếu tuổi. Nãy là nó cái đấy chỉ có cái lý cái này cấp nhận. Kami ada kau di kau ciban kerja, bukan yang berkuat. Kau kuan dia ajar kau jam lagi, ajar kau jam. Kau tu dia arun kerja, ngelu ke? Nanti baru mana ceri kau ran cuma ceri kau kerja. Adi bukan dah bergau dan cerita lagi. Kau yang ngom dan kau yang kau bangkit, awak ben cakap dia. Tôi yên cái này vấn đề gì, cái đó cái này hoàn cái tôi làm gì, chẳng phải cái chuyện, người ta cái này một gì, nhà có roti, cái cái này thì cũng có cái nhiều khối đi này cũng có roti, pan khối là cái này một chút, và cái bé ăn vào, đi bên này mua, cái cối chân như vậy, Mura itu cuti lang, mura itu ada cerita siapa yang nak itu juga nangan aja punya. Waktu itu kalau Ayool lagi itu kalau ada itu tahu. Kalau kata logo, kalau logo. Kalau orang itu logo kan, orang matu punya orang logo tu. Kalau itu. Kalau ke cara mana benar ni ke kemudian gitu. Kau ini tu, kau pan bawa kau ni. Kau ni ada di kau ini macam ni ya. Pan dia macam mana orang tahu tu. Kau ni ada tu dia macam ni. Akhirnya ni ya. Ayat tu tiga mana. Solong kau, ayat luar ni kerana dia gambar itu. Lalu aku mani kalau kau dah belum ini, saya jadi ni. Ini kalau nyalik, ya Ruben aku di ngong ke, jala kau juga kelong jatan, kau jangan mau rin Anyaar morlai, manjuwa jauh kurang lima kola, rin cia, ada jual macam kola cia, ada kamu rupi kau, in borena. Wan man ne chap kenen adi ar kol kol in ka murti juba wan man ne kaje de tore chamo bior vet mane to ga jam de ka murti koi pinde abroad US ekole koi tie ke longi aw wadiak te na rimpi alo ko di le ngwe ta muin koi kujual kegepiat, kulit bena lega iperot, dia lagi beli. Ano kau beli cerita, tiketmu, kuat kena kirokar. Kau lelak lemiar goda wadiak, kujalaran tinggal ikor, bagi ayu pan kau je kule. Ayah luel ni longi, buka kuanda, aku jawurut. Ia ada akar kena meluku, man jam wang itu. Pertama kau ya, itu pernah atau kapat, bukan orang, itu tinggal di luar ke pinoi, dia tinggal di tuan pan itu pujalan kerja. Itu aja kita ada yin, ke yin ke bayi ke luar, ngor Anyaar Ayool, yin ke celong, yin ke cerah bejor, yin mana pan itu kau luar, ke dari dia, Iran perbaik tu. Kupirin Anyaar Ayool, piuwe ke Anyaar Ayool kene, nyai pondu kene, aje kide. Itu dia nak cina ni yang kacil dia, pada aji piu tunggu dia. Nah, kuka je ni mekine, kupi kau piu tu mana? Kan orang orang kudo dope. Aku dulu aku orang mar dah kontintuan, ada yang tunggu, dia nak limpi. Nah, ira tu kuat, ira tu di, kuna kudo dope piu mana cina merat kau kontintuan. Dia limpi. Kibat, dia nak kaya bancu, kukerai, dia nak kaya nak, itu cara cendera beliau. Kau, aje ke jual ni tu kurir, aje jual ni aku ngewe jangan buat tiar, dengan jual pun aje orang ada tu jual kule, jangan aku dulu dia dulu lagi teman, kalau yang man kanan itu iat,
cái nhà linh bì với pan bor quý ra đi đâu kudi lang với pan chọn coi cái chọn cái biết lại cái đồ rồi go đi cái là in cái bi cái là lâu Anyaar kubu ya ko dor ka le je kar ke dia arulo no wo on gol gara nye wer yali e bi to mu ka pat on jor on bi ko la jit ken jon ati bu bay ku ka der ko no wor ko lo ka wor ko wa to der ku on kin la ye lul ga bi alo ten ati bi abay ku te ku ko e kile e ni wal mala de yen ati e ato ku ko wa yen ku pet lang ke ya tan bi la de bi ga ci itu lekuk nanti berjamarin, kerupi ke, kerupi. Kau yang tolong curu, cari kabar cil. Kuna cil, kira ni kira pion, dunia ni kira baik betul. Kunang balong, kelong. Jika cilui kuna orang buat bunyi mana ada orang kau colat pion, kau yang buat pion jangan bunyi Anyaar. Nah dulu ada tu pion lekuk ni gudu keduman. Andi jamarin. Kujala ya betul betul wo, long di tuan bahaya dulu, nato nyale piau, kenyale, tur bungor, kue kong ngara pane kule, irati, kayitik, kayimut, intel, makolong, bukolong, kue kue bijal ben, kenyale ya wo, yengu korbu, wo changale panda, bentu ben, kule, akita da ye gotin, keke cholong, kunato ka yolong. Tolong ayo bagi peluar, lahiran Ayool, kepun, balong alat duduk pin, betul bina lagi, bicara orang, kaya ni, abang lu, kaya dengan dia, kaya dia jalan dia, terutama apa tu, anuan malah dia orang, apa jual, dia orang gulung, apa yang gulung, jangan jalan, bepan bicara, rumah wawalin, betul. Ilem batio ne an ko vai chia bane ya ten alen ti koi dire kagan yale ku jala bai nir ka bai kulderem berarti yang tawayenum ko kulle dia ku jala mit kaman tiben ka dia ne bai ni dik we chalor kumarwe ngagan yau tede rin gaun kuwa kujong yelage nikide sa kachin kidi bulwela ya le yene kabiyan koy ke jere kole pa wechu leje tampet na kan beta ke de kin ku ben ku ne che weta yene ka juwa bay kide ro ane chini ne ne bona mia pani juba wane ke yemen ne ari wane jago koi dircha pa aja mot nale jago ngoro wane ke kere dia ako ke jaran grotin anong ke ko te benete ne anong kono ko te dung sian kamo game ke ko te dung sian e lo wo ko te dung sian what one way aro jam woni yene kero da awa to ga ke di chuben apa kelwal gaten yene ke pionda wo mar wan wen long ko bani da wo pin ko ko ni ko ku ike ke lele ko kan dai long ya an man tigane ni ko wer bane luel ko piade long yene lo ku abu gol yeman paye abu nan ko war pi dai ko way ko ga nyara yola nan ko war ko jowo wannan ko war ko way ko ga yola ri kuwer ko waye ko kuwer ko waye bor wa ko ka piel ta chu be ngang me jabu dayo yen ke de yen le piel de yelong noy a che kutum yen yen bo ai cher ke ko lundul ana le cher ke ni da tinga ti ga dulo ji long wa lono yen alu ti lodi ka bi jala chalu ma be ya jala la ko kwain do be ya ana yi ko gon kanya na bi nyai tiak nai ni ko gol ke dalam der mare pin abu dinga nang dicela pin ani ko ga gara ne kinumum e jal ko na mo waji belade pin de men abi jal ko wara pet pa ki lula ni ne taban ai lula ke kino
yên cái chơi cái thuốc cái đi đó nó làm chơi gan chăm của làm chi quậy chăm là đưa ra nó quậy chứ để cái là gan luôn cái đấy tôi lên nhà là liền chết chăm này cái chi lui như nông cái nhà là đấy thôi phải chịu lại để cái điện trên thôi cái gió tin cái luôn cùng nghe và phải cái gỗ vậy à gỗ vậy là mất chưa thì anh nuôi chó vậy thôi cũng ăn thu gỗ mình để tôi cả lưỡi cũng cái ai chó kìa là tôi mất tiêu của tôi chiên của ta cái mặt thu gỗ của cái cuối anh ăn ngon cái mặt của cả cái lưỡi của chú có như là cái vậy tháo nó nóng đi từ nhà đi nóng này lưỡi là mua đó là của chú cái tiền này quay quay của tôi ăn kia và cái này thì ai chiên của gì nhà lấy cái có kiến thì có cái mà nó này trên cái anh cho cái này trên cái vô mình đúng cái mà nó này trên cái cái chiên cô ra anh chỉ chú đi ngang này của lấy nó này nó của lấy cái nhiều cái anh là cả một tí bây giờ anh nó nhớ đây dùng cái dùng nhớ thì bà theo cái nó này trên cái anh chiên rồi cái này trên đúng là cũng được rồi chứ mà thôi quá rồi hôm nay đi đâu à này đâu ở đi qua trường người dân công năng ăn nhiều gần tôi chủ lên chúc mừng. Thank you. Cái bánh từ từ cái quầy bánh honorable Michael Mopronlet bánh gạo kuma kedia national government jola ko walaya bánh cái gabin yalis bánh cái chanda depan jiang chang alamat record bánh lu ko hasan bánh cái diar ko kunin cái dia chike juir pando jola pando de coi như qua cái gì đó mà qua như là đồng quaวันมันqua tôi cho mỗi người ngủ vào một dòng đi là gì cái này một coi một nhìn mình là côเลยก็ว่ายำนี่ก็จะร้องไว้ก็แหวนกูก็ร้องอาตงทันใบยังก็ดีเกี่ยวไว้น้องก็แหวนลิ้นน้องก็ร้องกามคอยบุกเชียนบุกบุกเชียนอาต่อยก็ดีไปต่อไปนั้นกูเกี่ยวเลยคู่เลยให้ความบุกเชียนที่ขาน้องชีวิตก่อคู่เลยคอยทันยารายุนทุกคนชอบอาคอร์ที่เช่นกับเกณฑ์ก็ที่อ่านกันที่เดียกตัวเองก็ที่อ่านตัวเราที่จะตัวก็ที่อ่านที่ก็ที่อ่านจบเราที่สมัยเรียนชีวิตตั้งแต่เรียนใหญ่ถึงที่เดียกก็ที่อ่านร้านกันยังเลือกกันทุกวันเชื่อกันเดินก็วุ่นเชื่อกันเดินเรื่องที่จะเดียกันจะรู้การเดียกันเลยแล้วยาราอยู่ที่กับเวลเดินกันลองนี่ก็เลยคุณกับการเก็บบิวกับบุกกันเลยมันเสียเลยini nyara Ayool kan apa butuh butegi ko bugo la wortong de ko gadi butegi bugo la wortong de awre de dit akor betaw ko do lay robay edel bande tegi bibi ko del jal bi le reng patel siga dia na tiya del reng tin pi bugo bi to ke gadi aige chawar लेकिन भी कौन को जान ले लिया ना कौन भी आतो कौन का अन्यार Ayool कौन का भी आतो कौन भी आतो रुंची मुन तो न्यों का अन्यार तो ना लावा कि अन्यार Ayool किया कौन का अन्यार Ayool कौन का भी आतो कौन भी आतो दोनों आतो गरंग अन्यार न्यों तो ना कि अन्यार Ayool किया तो का अन्यार के जो उके कालन के वो कौन अन्याली तो का कौन अन्यार के ब्रांडे ना तो रुंची का अन्यार जो वो तो Tunggu Anyaar Ayool ke, Anyaar Ayool ni siapa? Itu siapa luar Ayool tiang, itu siapa luar Madol bol, itu siapa luar agama be, itu siapa luar gaya tiang, itu siapa luar Ayool matele kan Ayool malu, Tunggu itu maluala rem, Tunggu dia kulu, kalau itu mana bukan mana, Tunggu kalau Anyaar Ayool itu Tunggu ada luar kapal Tolwa re ko to nyo ga nyaare to ri ga le bo ko nyaare yenga ko ranya Anyaar Ayool ko to yena Anyaar Ayool kingo jai na ga yen akara ke la lang ko ga Anyaar bo to gelo Anyaar Ayool to gam bu ga ja to je ga na Anyaar ko Anyaar nyo
in the phone call. Man call it. Alwala. What is the column? Go away quick. Go out. No one will allow you. Tell me, I don't take a diamond finger. So I shall well go away. Each all like was a long room to law. Or shall well go like a. Oh, I can't go like a what you have been. I didn't want to go like a what you have been. I said, allow. Cojadia, I'll go like a cold in the show. Come on. Come on, one TM. Hi, Kai. Here are you. Sudan, Granja. I can tell. Everyone, Nangro, Randa, Chilumandi, Matala Piodia, Mokun Jagati, Matala Piodia, Manano, Jaway, Kujora and Rodario, Rana Diafo. Kurana Piodia, Varianando. Oto, Rario, Italy. Here are your ATL. Now, ATL, then Barantiaman, Bakadaman, Kasiatin, Baranaman, Koike, Kokoika, Alaingir, Kayara, there are your Kakakero, Ira, Kakakero, Ali, Ayul, so Anyaar Sudan, Kasian Dingir, you go flow, the Natan Sininger, Raman, Kayu, and the Asirantil, Mukoy, Mugakin, Iran Kide, Iran Siwa, Sirantil Anyaar, Ayool, and the community negative, Queen Ayenso. Hi Mario, I can go over there. I can now tell you, take a minute. I don't see white of Chiribinia, Indoyo, nor I don't get a white one. We want to put you on another, other YouTube, Priaki. The video will like in a chain and between a sea and work in the way. Saniel Malayu, well, what is your mate and losing to me, Kakai Malayi. So, I shall have been, now where to rent. To man go and see my event, no Kodia, I'm Toramu. I'm over to a senior video. And I'm going down now, you know, find some ballot. When I look at Buko, I see the Buko, Kalu Manambe. So, Kakadia, I am going here to see Malben. Canal, Mai, Coel, in the Mario, in the Guinea. So, what I call Kakaki. I don't think you're from Rachel, the Bible. Think for Rachel, Yen. Sitiago, Muidan Jacob, Utiagania, King Piamoide Jolia, Yen Rachel Lula, Util King Jolia. Nala Yatin, Kayan, Akin Nalikabu, Kuyev, Dulia, Dinka the Penia, Gelendo, Rachel Moroccan Kai. Nala, the woman of the Yin, the Raya Kulabu, Kabarana, Woman of the Bono, Sandia, Yoka, Bono, this India, Jetia, Mani, Bono, Tinga, and the Penny. Well, a female going out and never seen, is she do that here? Well, I'm going to go to the letter. Well, I'm going to living a good yard with it. They get your memory with the area, we go out. When you are able to tell you, you say, well, you're very happy. Could you have been at another way for Benjamin? I tell you, I'm going to get your artillery. Well, I'm going to find a 20 time. We'll go to him. I'll see him one day. When you are in the city of the Bella, Penny, Zero, Penny, and Benjamin of the people she would wear. Let's see a little bit of queer with all. Katina Bamford. So when you are, of course, I only might hear, if you were all, now it's here, I live here, I wrote here, in the other. Now, that's here, the most of the Rachel, when we don't need to be more quality of the year around, we will do, because I will be. The college in the Bible is under the media right here. So what is it? Thank you. Now, some of you, who is here about what is zero, now where here about being zero, Shamidali, thank you, Kumon of Group, not here, in Human Lago. So what can I call you? We are careful. I can see about the Bible. Tell me, I don't feel. Where do you not? Let me hear now, Quayman. And then
nan ci war ti ka karwa mar jami kile ko eben e ja mel ko lan pan ko ma burbe yen ga bofi e ja mel ku ko lo en don kan ke ko ma ko e ti en ko bu fon e di ya ti la di pande ma ti ti jo me la di pande e ti ti la di pande ti wona la di pande e ti ngu ko bi si mo ko ti ha ba be lo ngadi lo wu la ko do na ya kile kile dai e jo ka ku be lo ko ti kuti ni mulari pande eni lo ngari chamu ya ke chama ku bala dunia afia le yo mo bi pande ngwa ke ma to yo le bi pande ni kwa ke ma to afi no la ibi se ti hala bi pande ne kena la bu bi ga kani ro pero al go kan yen ala la bu ga na mu ku ni se pangara na mena ndo biere ga ndo nendo Jeniapan kurang mengenai dia yang dia mengenai. Kita tahu karbufol yang dikar mengenai ada karbufol yang ini dia lagi orang ramai itu. Udah nadia, udah nagarian. Mulakan dia yang dia kor, nama itu mana yang dia ini, yang mengenai dia yang dia mengenai. Udah gagal lagi orang akan mesti ada orang kau, kisibeti mengenai yang kau yang mengenai kau tanpa muat, jaga tanya, semua berkopi, walaupun yang kau ada. Honorable Minister, Michael McQuillan, Jalakuma Jonglei States. Bani ga ko ngar ngali era budi nga budi de koy ko ande do ni ga way ta le ko ga nyar way ta le kay ta way tol ri nga wun ku wa bu jong li la je ane tol ma di nga ko de ane ma na biong ko ana to ani chairman ta RRC Jonglei State ke bi wa abu maro ja abu long bu nyale wali nyale do pio kai we ka kon ta ngwe da ngale aye nyale ga nyenti bu nyale je la nyara ku pio na wan e ba ya long rap ba ya long da ku bu jala pen bu bu kwai nyale ja bu to ga we mal ayi nyale je bay nyare ran pin di wa ga je lo wan ko go ku lel cái chuyện như vậy thì cái ta là cái gì còn như là cái nhiều thì cô bé thì như là cái nhiều bài thì thằng mình mở game cô bé luôn mà nó mình như là thì cái bé đó là nhiều thứ số nghe nhà để ra luôn à ra này chúng ta làm gì cũng thì phản là tổ bộ ngồi nhiều lắm tổ bộ lên uống nhà này cái gì cái bạn này gì cô lấy bạn này đến nhà nó là chú thì cái này trên này nhà làm so pe ko ya le wa de ko le ya yu pe ya la tin ale ni ya ri tin ke lu bi lo le ya ra di kan mo ja I think it's possible today so ya ni jo ko ya ko ya I think and the way to go ku ka pa lo bi ya ni ya ko lo pe ba bi ya la ba ya wa ga o go ga aja bi wa ju ba le chama che na lo bi on ba che na lo bi on la tin de le ko ni cái tiếp theo là hiện ra một cái chạm của lúa của cái chạm này, ok, so itu kita, nyari jatuh, waktu aku Korea, buaya working together, work, em gua wan rano kuai, wan mata di kuai jam wir kuai jam bedil, ada tu kuai, orang yang kela jor ku yang kela tu boleh undi mau kuai jangan tiang lebih, boleh bunuh lagi mau kuai. So why quite walk? I want to read one amalan. I want to amalan. Going to have one map. Did any say Parana quest? So I let long thing and go over long ya. Then I long run on Jena Dominic. When young boy, you learn a little appeal and away. Yeah? That's it. I can't know you. Then I yell you. I can't know. Wajjola mo wali ni lo jolno e wajjo min le kamno
Boleh gak korai, boleh kecil boleh ya, lalu coba kita coba ni, aku wadir. So wajib belum, tahu dia itu ya, sampai belum, guna jaga jatuh 2 tem, maka nyali, butuh bawa boleh kan modal lah berdiam kan kai, jadi kai orang aja loi, runjaga tiar loi, tiar, karena bergana ini tidak loi orang, itu macam mana baca, so nyali lebih. When you are going, I don't think you are talking. You are going. You are going to tell me here. So go call Anyaar. You can you are going to tell me you are going to go out with you. One long thing about town here. Amen. There are just people. Who are just for community change? But go one again. You are very top. And the job. What can you do? We are very much in ready. Well, what are you going to do? Itu kamera banyak, itu orang suspended. Kau yang tadi dengar, aku cakap mulai lo ilmu dah macam mudah. This is how we have survived. Enggak tu biru aku lo yang tadi ni suspended. Aku pergi ke Etiopia. Kau tahu kami orang lo juga tahu kami ini. What itu? Kilo orang yang kau tahu apa pandor. Kia tu mana jadi guru ben pandor ni. Pandor baru sudah selesai. Kuna siapa yang banyak yang berjago kena berai. Aja berai aku pergi jujur bayam. Akhirnya aku berjam. Itu aku berjam kuna ada kaiban. Jadi, let's give each other a chance. Aja angpan. Aku ucap kunu, ucap lu, ucap kunu jangan. Barang kau tiada ni mereka terang, dia terang buku mana? Terang. Yang tu mereka kunu tak apa pion. Lara menjadi saya kunu gong, ini kue tolong liu. Kalau dia mau kue apa? Ia putih kau kan jadi baru, kena jadi baru. Mungkin jadi baru jadi wapin. Lantaran beralih aku mampu tamboran. Bangga deputy governor, bangga mayor, bangga commissioner, bangga advisor, bangga minister of health. Iran ko kangen. Yang kini bukan guru, kita guru itu itu saja. Waktu kamu berpikir kai, kini ada tinggal guru warga lele. Aku sokong guru, aja pandu lepas pandu biaya orang. Mungkin pulang lepas dia governor. Iran ko kangen. Aku punya ni dah. Nama jam, aku dia mayor. Orang mana dia mayor. Orang pun dia uzir he. Dia kau kan? Korban boleh lagi. Okay? Macam boleh banyak komisioner. Kuito. Kayak ni kero. Kayak ni. Kayak kuih. Kumpuli yang lepas lagi yang terjadi. Kini, position aku ayuh aku mah, yang menbora alulah ya. Berok. Walk. Kau makai. Kau boleh lagi yang wadai yang kau ke. Aku tu kau pergi. Kuan mada ni cinnang ada di jalan makur. Aku maru. Dia mer. Aku dia mer. Banyak tu dia mer. Banyak lagi orang berada di sana. Ya gaya kan ya. Makan wale laro. Makan wale komisioner. Cuma bicara kau lanyat. Cuma bicara kau lanyat. Kena itu. Cukup pare ya. Tidak. Kita boleh laku badai. Pilih kular kau ni yang boleh buat berbulan, banyak kular, banyak betul. Kan itu dah jangan ada. Kalau kan jadi pun dah. Ayah luar kau Jepang baru banyak. You have to take it to the bed. Kan jadi kau banyak. Tuan kau baru banyak. Aja thogel lagi na. Kalau tu buat sete, dah ada cara anda thogel na. Wai thogel lagi ya. Kau aku bunyi. Kau nak tu pun mati ni na wala tu dia jadi governor, dia local minister. Kau mau orang Tiro.
jelle bo waro tara tay buru ngade pia lo lo pan bo da be lo la le jiri ta da itan to ne to lan kultunde to ko misina da to kulne pan da por ba ji la purban ko misina aliu ye da da a kiwa je nyinda la jor wa ta ile la jor ko laro ki ko misina aliu wo ko misina wo ben o ga da jor ro ti to ni di awo du ni wa do mat lo do ar ki da mi ya pm te de to eye pento wadi ba jama lo ba di ni mo ga fiudi jene ni ga na la to den ba ko ngala nyo ba wangu le ja ai kunu mo ga lo ga de den yo karu ti ku ki le ta o bi ko ja ko ni te de ku bi ngade ko bi lui so pe blang ku ko ku ga ye kida wo ko pie ba ra ku pie ba ra e ga ko ru pal ko ke yendi loy ananga ko le mo na banto municipality e ben me ga lugu no ko go ma da yimu tumu tam na ya ta mare bo ga kam ko le tam na do wa ja loy do mal bi yo no bu yo no bo le la ko abu ga ai tum je la bi ai e ti yi na je ti de ni e ti municipality ayi ju tam municipality ade de na ayi ju ro ande ko ra na ba le won da ai yi ba tare Betul ada lu mana jalu ni, betul lu jatah itu neraju. Aku cuma jadi tentu kawan. Elo jual untuk mana? Elo jual untuk. Walaupun orang yang dulu pengang bayu, kita lebih dicari takut. Perwara joy terlihat ada municipality. Wajib dijual ya. Ujaran itu kita jual aja. Wa jere jalga dulum e jalga la dole la juwa qur'ani wu jallu ga jalara am tabara am ke cho ina jang wu ga tam kin jaji ya o bu bungo no e to re bu la woni ngadi ke kin kan jure ku ga jiru pia da do di wo bu mu den wo to ku re le ni na kro ko ko ni na jalwe koga anyara yolo jugele ka weton we ya lo we ko bo so ku commissioner da queen ago pana to yawo ago pana go pu ago wo ko ndi dum ago we ti aji be ra jwa do ka ko aji be ra du ji bo ya ngo an ku tra abu jamba ge to commissioner da queen we jugele nyala jabu ko anyara yola pe I need to like quay cái dia quay cái bưởi đấy này có cái ở lâu budu có cái anh này dòng leo tới này tin ra lôi thì người chụp sổ bên gì đó mà lấy có gì làm ăn làm thuê ngay bán gì mà người bằng à cái chi nó bên gì rồi có chứ mình thế nhà lính gì xong rồi lắm thì cho nhìn men được quay cái intellectual quay mà những anh lúc lưỡi ra liều người này là anh là bên ban thực trong cái liều còn ai chúng có miếng thì để rồi có dân làm cù cái này one of the executive nhà economy là cái này y bán đây giờ ban chiều lấy lợi chứ ba nên cái ban chiều lấy đâu mana cái gì cái jual coi anh cái lôi cái chuyện cái này tôi đi cái chúng nó sổ bên đi đã nên tôi coi là Anyaar ai ta cái mua Anyaar Ayool we ta cái mua we ta cái lấy anh cái gì về cả cái lưới cái lưới nó có gì jam này là nó thấy cái Ayool cái này qua cái long cuối tuổi ngoài ra lưới cô ấy jual coi kwa chitili madolel ni akene abdul keto ngakachu ko gol ko way koy kene ana long le chol adiri ya bai to ka bilong bi ka chi long ko ye ko ti ko ye ke tin kene ke di chwe
ai yesu tuni ko yesu dingene munu gadia akini ranto itu kini mana ya komin man ya tahu ni aku loh magal kerana waro to goran maguna bau der nalan India ke acuar nalan India ke ayun mangar kana walo yen ke yen ya bujen cuman keluar magong maro to ikene nora ande kar ken ko ga Anyaar ay katu gore na ka ken cholo godinda kenyali abu to ken wo kenyali ya belong de na abu tim chulu wo belong walang mane kidaben kuai ko ke kuai ko gen luôn cholo ya mai jali ke nang ye dia chang na ja kalong wa le ne de loi wa ko ke de ngi pen so ke da bu tinye ka tinye la ni gam long na tinye la ni gam pa nyal kwa ni gam pi ne ni ke ku so ba ni da ai na le cha la bu ji jong na ja ka ba ran ga le ye jam ke da e tan bu ro ni ki le on ai ke ni wa ni a tinye la ni gam man wa nang bu ro ti la kwa yu le wa ja hal man ko le ki an le to ki man le ne kaya le nyale e wa bin ku ka ke wa ke dia abru wa no ra ni jam ne le de ni abi no na ku kul man ka we ga ya kul ko ga nya Ayool yen ga ya kul la ko wa jor ko no ke tin ma ra chan ki lo ra de ti bane e jor ko pe ke lo na ki lo ko kalau rakyat walau daerah lagi berbodi la bur, ringgit juga sebanyak dah. Kau kira kau jadi di pancula yang aku lihat nyala yang lihat kunum. Hei, wawa kok? Wah ini nyala waktu ngapiat wawa jam nyala lar wapanda. Lekin kau tu mana cewek jam nyala lar wapanda. Kau je tu mana dia kau teroki. Aku ke lengerandi. Cuma nuwet kau. Mendi ni kaya dia kan moro. Kau ke jika kini yen man ke karti mayo kau kengkan bene ni lah. Nak celu baik kau itu dia. Baik wei ke cerai. So aku buti nang nali ada kalau kau piot. Di kau wel ku biben baik ni. Ku kau ya tu ni ni ngadi itu. Kanga yang man tu baca lawan ya kau cie kuin. Lagi kau Anyaar cie wel. Tung judung wei ke ni lah lem wai ada. Tung kidung wei ni ko kia ni ku ni ku tu garit ku tu garai na ja gawa na wei jo ni ke ni ja tin ke tong la no di le ma ni ya le no ka loi ku ke tu bu ma ni ku akira ka loi tan ma ni ya la cho no ke ni cho bi ya cho ku wei ba ye che tong chi ko ri cho mai ke ni ka ke ga len ku wei di di ja ri ge chu ku so ben di da ai ma la yi nyai ku ti ke ni le ro ya da Kang ini ni awe belum, awe dung ni awe kau Anyaar. Nah lalu dung ni ada, awe lalu ada cemal, kena wud. Awe bagi ada cemal, mari ada kena wud. Karena kau jiko di cemal waktu je, karena kau cici kemal dia jajal, cici baik benar cici. Itu nak cici lebih lang. Ini kau arba long mari ada. Ya gua kamu naja kawan diwa moro ke ima cara tu manuarin tinggi jalan marum. Tepan kau lah tim madu lewer kau aku berkanyin. Lagi nak orang liu mana lagi ya kene. Tu jadi cing ni semua ni. Tu logi cium mana ada kini cemal. Nah logi yumar. Kerja gue aku gundu berbe belum aja malah betul. Bagi kini ada, ilulah imak ilulah mana yang, kalau ilulah imak ilulah yang dia nak yang are, ni ke lima tu kongdai, yang ni macam, yang dunia ni lah. Ada, nana orang nanti tu gue lagi nyuria di ciri kau motor lebih jauh. Naik yang tu ni kejoran motor. Tu apa ruah tu? Naik waktu dia. Hilar wa garo kuler nya ke ke pabla tiago mal kan mal ne ke tuinga tiya nya linti anjam gan mo jor ko de tan jinda to wani de no la ngano ko ba ke jalben na juwon kiliu ko ba e liu ya balarat na kiliu na nga ke de ya ru yi no peru la na chinda pe wongo aji man ko la kai do lanum to ku mo ba ta wani
chia cái trang đến cái lối người chukuru gol qua champion đó uru tôi ăn như đó uru ayo coi qua champion mà đi này chia coi tôi cái nào coi gì ya được là được cái chia cái nào ya coi coi vai như qua uru ayo cái coi qua như mà đi này chia coi qua coi cái gì mula kalau apa di dingin ganya ngajak yang ini biar di pulau di le kemal kiri ya jor yang gaya ada biar kena cuci kelanung kalung be mende yang ni bercari kiri itu na ya dah jor kutu Madinah ya belum lalu ekstine aichen nong anong pandai ni ceng dia cuma ni ceng nama ni cuba jual boleh ke Madinah ika nyanyi kuka bira kota ini dia mana Madinah na kau ni kuruke ikan lagi lagi ceng na caklang ni ada ika jalan lui ika cika macam na ni gua udah main di kuaiti mereka cakap kita kena ali kita kena kuat so aku punya ni ada ya dom ya pandai main tu dia wewe bukan le tangkuci yo chile kan ti yumume kan ko ala na ko be e da ke no wai dari ni ko banya yumu ke lomi ke ko ni ga akwa bu ni ada yumu bai to ko ga nya Ayool wi ta le ya de a jal wel golwa ku ga yen ge kini ko ti da ke le wa abu dira ande to go abu bai tol ko wa be ya ban ko len ko ta ni nya le na na ku gumran ke ban umar kan kok nyale ujung main loga tum ke banyak jual naniok kuciran tindu cuma jukui kubi kutung ke po kubi ke jalo po ko ujung main dia tum to we ko Anyaar ati tu we ke mana kajinya le ping ye we ga jali nim loga ya tum to main ne kunyale ya beto ke we kubi tu do yin munde al koinum abuje ke yin kunyale ne jor ko kunyale ne baibur long do ji ping nyale jeka abeto kan yin ku ya long ri ngai ku ker so ban dida thanks my brother honorable Makir ko kan nyale tak mo dare ku yala ko ju wer ke dia ko ma ke rin ge ye ku ker so ban dida ko le ko ya lano ki la loi ko ku nong ke yo ai lo nyali bi ti ke san bi la bi ko ni o we ko Anyaar Ayool ake dare ke san ka ju be lo ma loi to an mera ko ni jam le le nyali ka buti a chan bo fa la ko na we ko ni ko loi lan ku ri ban bi nyom ban ke ro wo ban a ti na bi ti du da ti ke ni du la ku ka ti na ti du da ti so cái gì này, đây là những giá trị nhà người hiện nay cái tiền cho mua chứ, qua lên, cũng cho cái cho biết, anh chỉ có gì vào cái lưới lên cái hơi cả cái lưới rồi đấy, là cái gì, thì lấy cuốn, có cho tiền thế này, phải yên, rồi có nhà với cái lưới, ví dụ cuối, bên dưới cả vào mar, đây là cái gì, với quầy, anh ấy là cái gì, với gì wai kapat wai pan bishop jala kanisa wai tu gedewan we ko to bor na wo ti tawe ko to America na wo ti ke ko to America ana mi kanisa wo wa kana mi bai wa re lo assessment de bu yi o ge bu jor atu ina de le bai jor $300,000 $300,000 yang kita dibayar. Kanisa emiten usawa $80,000 kega di jor. So yan wo ga akili awu di re. Ajange ga jengo bete. Wo ko juba wa jete wan ko bor ko to on ko. Emane de na pe. Ku ngari akento. So ya lo la we ko war. Ngoro ko kin wo kon lu yu. Tam kare. Baro balu yari acha mo ko ba bai. Achi de da be de yu wo tin
da be da ko ga wali a ko ko bu pai ga wer ka ba mar la no yen we ko mu we ken ko bai tam ka re ba ba ga bai de na kai ko a ko bu ga ni bu tien tên bài bù đôi maram giá trị của giá trị qua còn có ai sản ai đứng nhớ có cái cụ giá cho trồng nóng tên thì được trồng được rồi ai dùng gió là như vậy rồi bên này mà nó bên này là bù gì trồng được cái đâu cái gì cái này tên bài rồi cái vấn đề nó cao mà cái này là thiên nhiên đấy luôn nữa cái luôn nhiên tha đấy luôn thì cái vấn cả vấn đề là cái gì với quay với tiếc yến thịt với nhà và lấy làm gì và lấy gì cái cũng như thế gì nữa về với cả cái cho cơ sở cái gì đó cái này là muốn làm dòng nhiều việc anh chị bạn mà cùng là cần có cái bao nhiêu người giúp à có tầm là gì có national anh ta có một anh có dòng lên à cái gì này kwa jilu ya jiban ke tabake Ajakguong ni ngadang itu kan kulit kan ko ke kaga ngani nang ni banja ni mampach diocese Ajakguong dia bango ko bani jere de kulu malaga liu random jilu ni no tan no ke de nai ko banke ma kwaj banke ba bor tanga la ke dia kulu wato kai ke kulu jale Ajakguong ni bangi la ke yor ko jata kulu ragal ko ku dar ba mo ko dir ku lati kumiti ko Ajakguong ni bangi e ko la yumu gane ko ta da retalis ani rek ku gane wita ta ga ko hutu ne ko non ti wanali kulega doto ti baka daga churu kama juu ko ata ti tala yonya ana chora tu ko ngin chora ti wotu da wanne bango Allah re ti ana ne da ko yi na mera ti chaya ne ti don ti wala yuga ne tunga ne yin ga ro karana ne ba ko da ne yu jala ko ni ko wagai yene to longere ga je ne juga biwa wale woga juga ma juga ne ko to long de ko anyara yun wala woke la ne ga ne to bonte ma ne chegara wa ko ga ko ne bugu telia e jo a gege na jo yi jo ne wo guro ni bi wa ji ne ni go ni won ke ni ko ga ne to yo yan no ku da ne wo ja wa ne jara filaran ji ke akodo ne anja ni ko re ni won ko ani re ne ko genya kada ko yo ni de era na te le era ni ko ga ni di ni to kene e so ri kene te kan go book bidu ni ko da ko ni ta jangu ko ga ni ho mi to men to men kan go ga ni ti ko ga ni ke ni na ke ko da ku ni ya yo inja dunga ina ngoro kunjiraira kono konga ni ngaja kaja tekijira tungu tekala bidai doi tun ane jama ko nan chuti dikan da no gani kono konga kaja kaja wa ga to kunju kaja kulu ini to ni chati de to na no ko da ne ke udella tunga jo kaja kan kintan ta de no kaje Dinka jori to ko ban kulu no gage na ta ngara yodi yawo ku kuma ne baga ta ngan ban nanga ndiri aga yiden ko te ti to wan ne ko ne ri akola yuma re ko ni go go ga ku ku boda na ni je wa jore ku mu no mu ga re go pa na ngara yon ko ti ban ku ko boda mu ga lan ta ni ke ya ga anu ini ne ko kama kwachi ini ne ko ke la ni di kana piden en long de amara long ni ana ni ti na ni yo mo jira loi
Pana ni dua kot, pana nyara yod pan dua kot pan go. Don't check for you really. Now if you want money, then you quit. You are going to do what you quit. Why are you going to do? Now I am going to work on them with your coach. You go board. Tell you well. None of them work. What you want to come? What did I quit? Who are you not young? The people are well when you eat. Could you get away? What you know, young? What is that thinking? Kuna dogo na ordinary na da kuwajira wakinga na bibi. What a law. Kada ni mcheza wa ndio kama ile kafia mu. Dawa yote wata unaenda kitu watu waswali kama sago. Yeye mjambo wewe tumeje wewe Bible. Wekoga ya yon kuwe boda yango tu. Wewe na gari hii. Ndio nani nani ndio bado wako kitu wewe. Leo ndio anga ngomba na ngoma kwa hiyo. Kwa nani koji. Lakini kama mtu kukajibu na. Sawa na garagaji. Kiranda. Sawa na kuna jitu kiranda. Na mbona tini kwa juu bado. Garanda. Tunge choke kuna mtawa tunge kwa kwanga. Na kulitoa kuna ndani mbao. Haya mbona kidago ndio ndani ndio. Leo kuna ndio kwa leo ngani chipenda kuna chipenda nyaliya bulo tukadoma ko kingidegu non apu kan ko rot yenna nyaan nan kuibo nan bisho bitalo ala ko wajibu kan ko aya ndia maneno ya magaya siai ye kun chitu tunge wada kun ndio ndio wajibu ni na zawadi ngam maneno na kutiji Kekarbonel Wapando Wimbe Dinka actually channel siara jibi tena ndio biaga okay kukana ndio biaga ndio nakali kwa changu moja kule ndo mapoiga ni kwa bai kuno mapo kitu kitu bishoande woran kitu kitu ni woran kitu aya ndio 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 ikani ya sawasore wakati yidu wa ama kwa wajike na family abuso exam na beto kuna abu ya kwa ndio ndio kabo ara yura wakili kera bigir kera ala amaka ya bigir ala na jara ke to kwa ala ke nadi kera nadi adai awan ndio ajabe na dingo za bora ngalo ya kuja ya gangal duga ndio kila ya ndio to kana yao tole ya kera dingo ya dinga dingo yeye kama ya tete ni da wewe kwa jumta hiyo ndio kero kwa ndio za tunana kule kwa ndio ndio kwenye pangani kani matin ana ndio sababu ndio ndio utafi Baya banwele anto na yoni ya kutoka mi kanga na yoni ayo na uti kwa ajorwan kwa chola ja da yoni kama na ajo kwa joga no nyama ejima yoni na wala yoni da ka kan no na woni de dite manike yoni ni ni la hanja kama kwa kal de mon Lokora kalka zemaja. Haya ndio kwa bofu. Right. Tumemet kuchani nani na right. Yule ante tirange ndio kile kama ngari bafu. Kuitoni baito jampi ile kalamda. Yule. Sasa baada ya ndio ndio. Kaji mwenye bora za kulu. Ayo ndio pendo kwa mwenye bito. Asante. Ashika imani kuna sasa kiyo jija marani jam wala jam wala wala jimu kwa nyekule kami pale kuna yanga ajua kama kanjati ya kamba na kuna na gambo wala ndio kwani yes sala kuna ndio kwani kwa hiyo hata hivyo
Joko, kurang kepanku. Oke. Kesan saya dulu, kan yang kau, macam tu kan kita ada yang wal pai shagaran, gua lagi aku nak jadi ko abel, gua lagi jalan aku ni kau, tapi kau jalan ada yang gua ni nak kau di sana, lalu nak kita jual. Ada yang mesti kau yang kau kita nak angin terus kau. Ang kita kena ia berjalan kerana akan dia berdiri ini nak pergi kenapa yang ini kita pergi orang pergi kamera kian kantin berjalan ada jadi kalau berjalan kalau ini kenapa dia yang ini kau ni mana boleh cepat boleh sahaja lalu kalau kau boleh boleh wajib nak buat ni kan jadi nak jadi sabar jangan ganti kerja Dinka gara-gara Dinka akara kuma itu gabana kerja gabana itu komisioner itu mayor kita kau kita lebih naik wajah anda berdoa dengan orang tua orang aja orang itu orang orang itu orang ada semua Mumbai orang kalau ini ajaran yang berbuat Tapi aku dia punya pernah juga punya UN itu kau berada di orang jadi semua orang ini semua ada yang macam orang ada tu. Lepas juga asyik kan, mesti kalau itu kubur apa? Anak ni kata wajib. Ayo ni ke? Anak ni ada baju cilu, kalau dia anak dia ujian. Ayo asyik kau Asyik ada pagi lagi. Ayo buat, kita ini buat, kita nak. Mana program ini kita orang program. Ranci ni ni. Hey, ane kamu buat kalau bayi ni. Program ni jam orang pun bayi. Hey, orang pun bayi. Panjang pun kita ni ni. Mana jam ni ni. Lalu ni bukan tadi deh, kita lupa dulu. Bila ini berjalan di ni enggak berbaik pun. Jangan sungguh baik. Ayahnya, kau jangan juga lagi baik. Kau jangan juga lagi dengan orang. Apabila ni apa perkara kita orang jong asyik itu. Asyik ber asyik mana dua dah. Baik dulu. Kalau jago mana baik. Aku nak bilang. Pernah bilang kalau kacau kudu. Cuma orang yang bangkit seorang jalan. Dan kalau kau jangan buat manggu jangan. Lagi jauh, lagi lang, macam kita dengar. Bagi jalan besar ni jauh. Ini mungkin orang buat sebab. Kalau jangan buat, kita buat kau yang Ayool. Ayool lebih baik lah tu kan. Cuma lebih baik lah tu kan. Asyik nama, asyik nama. Ayool kecil kita kau kita wajib. Kalau orang tu sibuk juga cuan, Iran, ini pun baik. Kalau baik, kan kita bukan kau je, kau cuan, bukan orang. Tapi yang ini ada tu kita mau jawab kau tu. Bank honorable Michael maupun kalau kau aku mai tekan ke dia, what is grace? I just program aku ni, ialah basic. Jadi dia ke ialah kau nak ke dia. Baik ke baik, dia kerja naik ke, kita kalatin di baik dia. Kongwen ke Pandor, kongwen ke Pan Makai, kongwen ke Pan Jorkoi, kongwen ke Pan Anyaar Ayool, Jar, Kumil, wajah kemol, rin kaun, kuah, kujang juga jes. Orang kaya sana. Ana gay talma berkura kuat. Ana membaik ana. Ana mau jalan, ana mau bor. Kekarin jaga kan, tongkok kujen. War ping, tongkok kujen. Namen mereka yakaten. Jangan jamtin. Kane bayi jalan community. Dan kita rumah war. Ana kaya long tongkok jalan. Jam menyedeli. Jika kau nomor war jalan korbelil. Karena kaya luel, dia cool, banjam ni mana, kan berjam,
kan yang udir pan bor dengan depan bor kan pan bor na udir tu aku mada kanya dengi ni makai tu la dolel gua apa ni galwel ujala apa kanya dengi kuya ada malaka ya ada pada kanya dengi ada cara kanya dengi tu usul tizi ada buka prada dalam padi semua dia apa kanya dengi kiri ada so mana ni banjam tin ni tak titik banjam tin ni crawler cái quyền với bài quý binh Michael Mappy kujala ini press ai đi chụp clip cái quyền cả bà con lấy cho nên là tiền cái chi co ai nhà Ayool nói ni yang cool cái cái và cả đội đuôi chia là mulai orang hanya tu ada nasional gitu ini sih jauh kalau cool bani ini ada kebor kita ligam cái đi trên cái chụp giá lối này cũng giống cái này cái chụp lối cái cây cái lối hoán cỏ các cái ý nói cái chụp ở cái gì mà nó có bò là chúng ta lại làm nãy bò cái chỉ có gì mai chết được cũng như chụp hình cũng chọn cái lông để quên được châu để phân là cái này cái bò này trên là cái là cái gì chỗ cái là phần là bò nhẹ ta cái này là cái là vậy chả nói cái này cái anh kia con nói bạn bò mấy năm xưa nó là tiền toàn là bay của lịch ấy ra đi bay của lịch là tiền anh ông chín oan thì coi đi cái con là lịch giờ là có tao cái gì cũng bảo cái lông cũng biết luôn cái lông ở đây đấy cũng đi áo tiền sau cái này là cái chỉ có cái ở nhà Ayool là cái chỉ luôn nếu cool còn cái chỉ nói trên cái cua đi cũng cái anh lấy cái này nyali jala ko botong kobor biro dai tol ku binyi malaka nyali atau kene ku ke galu neleng achana go gutal to kan kan ira tete amela nyali depan bor ke kana bore ne tadu ne ta kan kana kedo karbalel ko kan juar ko ga nyara Ayool de kita loy kankero acha kaloy gole uwar kujela kene kulwa eke kapadi loy kanita de nyali yago de nyali je yela kaloy pa ne bitin na sanela kankero ko tege amma de nyali jow ayega loy de gindi ko ga nyara Ayool de gindi ga yere tampia kene dina le gane kayi ku biye ko piano de tana na de kiyen oni ko ku pan bor ku tol ku bi long no wo ago ko pial ko ko ne ke ji ago nyala go ke nyai to ke kana tie no gode ko ti ya tie no kai ago ya tie na wadia kana tie le nali aje tong ke ka ko pinom aga ko pinom ni na barwar yu nya go ku ira di jong denom kulor bi la ko nya tan barala tawe da ke ko dum go ke yina a chi jo ga chi gam e ke no tu gwele no me ka gam bare tong nyali ki ma to wo ke tane umar ke butin kegaji kerja nyara Ayool Syria, bukan kemungkinan dijilid dua kali je ke kagama nyali Chin. So keluar itu tapi tiada depan bor kan, bukan nyali depan bor apa tiada, bukan biar keting, dua lepau je nak bor je juga lepau duel, kubijini mana kan nyali kamu tahu bukan? Ayah luai. So kau nyali tahu, buat lepau duel. Kegaji yang wakil bukan kan? Kita pakai itu roti. Trên có quay trên cái bài ta ere bây giờ cái plug wel là nó cái plug wel nhỉ thì mà trên đây có số cái này là cái plug wel nhỉ cái kita chỉ nói bài còn cái chỉ betul cái kau bên cái war cái cái plug wel nhỉ kalau dia ni lebih ada paci kalau dia lebih bukan itu apa cái deal keluar ni tu bukan jumpa ni apa deal keluar ni trong trên này là ta cái còn mà luôn cô có cả nhà Ayool để kita lôi đi cool yên nè lên cái gì mà lên cái yên long rồi này chỉ là lấy chỉ gam mà nana ada kian cái này quan này chỉ là lấy ai thì cool mà thâu vào cái thế này akabia cái thì babu cái gian tie là cái này lấy thì cái thằng của quên cái gì ai thì cái gam ai thì cái palwe cái đấy mình thấy nè gọi là quen gọi là yum cái tuyên của tuyên mà tôi đòi na beba ngari beba buti ni toro upen ku beba gani tu ya gena tu le ya kola
qua cần cái giang ai thằng quê là nè tôi ăn là có quân nè thằng quê cái giang chỉ là lý chỉ có vào vì điện người tôi đi chứ chúng mình này chơi với cái quê là nhà đi mình sau cái này ấy yuan mà lấy cái nhà đi cái long để cô đó long chào cô đó mà chỉ theo cái thao nó bị quan tiêu cái telegram các con nào vừa nghe gọi mình em cô lệ tuyên cái các con nào vừa nghe cũng cái gì thế thế các cô vừa nghe thì cũng là mua mà nhà đi chụp cho này cô là nhà đi chụp cho này cô là có cái gì cho nó cũng ăn này nó có nó gì đó nha thì ta có cô cái này cái nhà đi gì có min còn cái chặt tiền nhà đi cô luôn rồi ai mua nó mà biết anh ấy cô là nhà cái bản liên cái cái testimony thì nó có cái nhà đi vậy tôi biết thành cái chi là lúc quay như vậy ấy bài viết coi vậy cho nó có quay và cô biết rồi luôn cô đi cái gấp nhiều rồi nó cái gì nhà đi nó cái quay cô này nó nuôi như vậy cô lao động cô mà nó mới vậy cô lao đây là dunia tamin cái gì đó bài giảng và nó là cool làm cái gì cool thế cho nên là trên cái quan trọng cái quen thì cái nhai cô lấy theo công nhà cái con ba bài viết có cái này cái kia nó chỉ có nhìn qua đấy cái qua chỉ là ai chỉ cái cái gì đối với cái này cái kia này cái lần các bạn anh lưu cái lần cái này commission là thôi chỉ là những cái thứ cái này liền anh cái này cái rồi cũng giác cũng cái thiếu rồi cũng gặp luôn cái cuốn là masih gani kacuan dia dari itu kan tu gani di walau makan kena walau makan ada kian ni kena anak keluar ni ada kian nayon kalau kali saya nak ya ai gitu kalau lain ai gitu itu long an belabai kan kalau makar ke kalau gokial kata orang kau kuikan kalau gua bikin malaya domain ban buat ban begau dari like kita tahu jalan kena ada kian langan kau kuya kau mai aket kita ni timrat dan mabut tadi betul saya bilang kakak berloi lagi jalan jangan lari bay ruang bukai kero kan kalau gua bikin malaya domain baca buat tentang bari dungagal ini rata dia nhà này có cái này có anh mày cái gì vậy thì có cái kan ai cái tao bảo để lo mình tối nay cuối năm nhà rồi có cái nhà này Ayool cái tâm cơ và cái nhà này cứ cho này cuối là cái này đi thì long đầu bu này cuối là cái đó thì cuối của ai có bu thì mà lên vào ngõ thì có cửa thì cái này vào cái cam thì cái vào cái nhiều vào của nhá cái này là cái gì công thằng cái quel cái nhá chỉ là cái cam buka bukan deal paluwe apa ke deal yo ko la ke kawan ta ko gwel ke dia ka abu deal yo kita tahu en wakio ai ta ko mia tetam ka banali ba ka ba do lai le ko le mia dali ye do lai ti teni yan ko war ta ti tene paline ko ka do lai le yani ta lai ko war ta te ine ka ta ko yan ko ka paluwe ba lo ya ko do ni mar ba ya long no ko do ni ko ba ka ta ko le ko le ba ke ka te nali ini ada tu banyak lagi proyek ada. Dengan tu kau baru program lah kerana ni malah kerana ni kerja kadal baje. Kau jalan apa di mana? Kau nak kau tu kau berperbai. Kita pol kau kita pol lagi. Apa ni kau pergi? Lu lagi long tiada ni guru dan kau lagian. Kau jangan lah tu. Kau berjalan lagi. Kau orang tunggu pergi aku pergi algo. Dijen tu yo ken kena alwel ala barba juer ya de maten bo do plo wel la ki mala ken dale je ti ko ko kan e alwel la jel ba de ki bi long ya da ko ni mala ko dion ko ko ba long le jo ngare ti ka ti ai ti o ti jen ko ti on ma pan bor ti ran ko ne lu ni wa ko ne ti an ti ja wa ti dale ko ba do plo te wa wa ye ba ni ko a ti ran ko ne ti ne yo wel wala na ko tu ke ko pal ke gi ke wel ku ba pan bor be ya jam to ma jam ti an ni yo ben wala ni ka lo ba kam wel kina ko
còn đến nhà để chi này chứ cái nhà lưu phản bor của đôi chủ kẻ đi qua vô phải đào par có cầm nguyên của chỉ có mà anh bên này làm gì cầm bên vô cái dia wajib cầm gì wajib lưu của bukan lưu wajib bulu mai jual wajib kalau itu war cema baik kita lagi anak kau nanti kita lalu balik kalau kabi ngabi lalu kita kabel lagi nanti kan kita utara lalu kalau kabi ngabi mau lagi lapor kako warna kita panbor kako warna kita panbor kumana ciliu kan beri ciliu jawab ni kan kalau dia jawab kan kalau dia ni kamu kan kita jawab lagi nanti kako itu tiada ni boleh lagi kako kabur kako kedua ni cukai warga chân nó có bài của bạn bor của tôi đi cho cái đó là của nghiệp trường nguyên của chị ra là nó bên trên là bia giờ mình nhìn cả nó bên cái là cái gì cái cái gì này cái thao cái tụi này cái tiền đó không của con cầm má này là cái gì thằng cái trên cái là gì đó của cầm má là nó cái gì của gia lấy cho của cái kia đây là long leng qua cái này có mà đi mà đi học cái này lấy quên chặt cái nguyên ai trả giá thôi đến cái trồng đây là bao nhiêu là cái lá đông trồng còn phản bố vô mấy cái chụp ảnh còn mấy cái chụp quý là vừa là vừa lôi cả lôi vừa lắm cả lá đông trồng chỉ cái kia làm cái là có còn mấy cái nào có quen vừa như chi để cái kia để bài trên cái kia mà gieo bông cái phản là trồng cải ở đây cái phản trồng cải ở đây mà đi bảo nhìn trái lắm cái trên cái kia thì có ở trên đây trên còn mấy cái nào có trên đây cái phản cải soalnya lu lagi nak bayar long jalan, boleh jauh kita boleh jalan. Bukan mesti nak berkuang, panang beng, ini kaya long, ini kaya tu tin kuih kaya pancik pan ni jauh, bayar lo pe mana, bukan mesti nak kena kuang. Soalnya macam di bala tin, bukan kaya Anyaar Ayool, boleh cuci lagi, bayar lu nak jalan working, lagu tiang, punya ni bukan kena wave, bukan kena loy, bagi pan bor, abu babir kau, bukan long bộ cao của bạn bor bộ cây thế so bút chết này cần coi chết này là chính cũng như con là duyệt bị chal cần để đo mặt tiền nó bằng lớn và bên nó là bộ máy còn một thầy bộ sol bộ coi của bạn bor coi cái gì bộ cái leo lá tùng để qua được lâu để long để khổ lên so bên nó là bộ chạy sol bộ cái của bộ cái điện giang thế là lên phim आज विषय aku di Kamot vision dan makai di Kamot bun Jackson away ke Kamot có đi bor ke ben ke taman ko ke Kamot ko Dinka ko koi ko ke Kamot rin to hun ko wa ko jong di le ai ke di balwel ke kan le ke cáiนั้นจะไปยามอะไรที่การไปยามอะไรก็เลยจอยคุกก็เลยคืนหลงไอ้เจ้าคนเลยยามไอ้คนหลงก็ใบบนแล้วก็เย็นวัดติดไอ้เจ้ายามนายคนเลยยามก็ยามมันก็เล่นกูเป็นหลงไปยามแบบนั้นเลยไอ้หลงเนี่ยกูคุณนายหลงที่มันเจริญกอร์ว่าอะไรอย่างเงี้ยหลงcái một phụ long bùi vậy ok có lấy cho là mà nuôi cha bà cái cho cái sàn bà có rồi bà bái bồi bà thà cái card bà card rồi lấy vậy rồi thì có Anyaar mình với cái nàyคุณแล้วก็ขอดีคนไว้จากเลยบายคือจนเลยบ่ายคือบ่ายเที่ยงไอ้เจ้าเบนเนี่ยลองไอ้เจ้ามือได้มันเดี๋ยวเบนลองร้านดีก็ทำงานที่นี้ก็เลยเบนเนี่ยเบนเนี่ยเล็กเบนว่าท้าว่าเพียวว่าเลยบ่ายคุยคุณเจ้าเวท้าคุณแล้วก็ขอดีคนก็ดังไว้จากเลยว่าขอดีขอหยาโรเดียมันก็เปลี่ยนถ้าลอยเหนียวคนเลยcả lối cô là cái liệp cả nhìn của cái huyết coi cũng đã lối ra hoán cổ cái trà cái lối là lốiเขาว่า
kero muskila we jam ko chagaloi we jam nian jo kajor we jam yin a che ba ta ku ya ra che di ka na chagaloi ga ka ya ta ga ya le la ka kon ga ka na chagaloi ga ya che pa ja che ko ji ta jam ke ko chin thì đờ bán chú bé là thịt ra bên trên diamond cái chin cái gì chú bé là ra cái cho là do cái gì đi cái này luyện mà nói cha cái bé đó cái tàu đi cái luyện tuôn đi cái luyện lên nó cái gì cái này cái gì đã cái này anh ta vô nó về nãy tôi nói lên phiếu thì mình cái này lên trên quay rồi đấy cúเลยcái về cú cái áo mót cái nào đấy cái về cha cái luyện cái gì ai trên này ai trên cái bé yên wow cái bộ gì cái hoa lắm chú bây giờ cô lu ngay lên cái hoa đại cái điên gam cái bộ gì cái hoa cho nên lo ngay bộ ngay lên cái bộ gì nhìn dia cô cái yêu cái car à bây giờ yên wow ama cái trả lời cái tết đấy cái chính cái gì bộ cái mà cái này cái lời cái gì cái này cái lời cái gì cái cao cái đấy except cái nhai cái bánh cái quế cái này cái lưới li à cái quế cái này xé ra cái này thế này cái thì bé qua cái jam thì xé ra cái thì bé qua cái jam quế qua nào bu cái jam quế qua cái gì bu qua cái quế cái sao thì bu thằng thế tổ nãy chú giá rồi thì có rồi cái quế jam quế qua nãy chú là người thì có rồi quế jam xé ra cái quế jam xé ra amane wel kan ya ga sai da ta tin ku balweltin ka ba ga jam tin kuru ko ya ga jot u ya ga jot ni gas apya di ku ban no ma ban wa yi ai am yu ko ni apya na ta men du te ba ya lo cha ri ja lo ya kuru cái giá lúa về ra nó là lúa đấy để mà quên là lúa đấy mà đấy thế bộ fruit ba mẹ anh bị bay đom mẹ anh bị hết à mẹ đủ cô lấy cho lúa hết là bên vào cầu là vì có pin có cái rùn cô cái chi tiết cái mẹ để là rùn nó thế lần là cô ấy uống cái mít cô mấy cái mít thế lần là bù cái tên cái mít của bù cái cho pin nhà bia có cái cồn đó kuna bu ya lelu kaya ka có cái cả để lôi lên lá cả cái tôi cái này rende ai akuma em cái ra lô cái ganun cái tháo thế đấy kuna lên mang cái đó nhà cái cái đó cái ra nó ra lang vậy mà nếu mình cái là tôi lòng mang đủ cái ganun cái akuma này chỉ bên kalau aku mah bangga dong tim, kalau aku tu lama tu mihak tu bekerja, yen ya lewe gue kau kebiri, dam kebiri kon, nah kami kon dam, kalau aku mah le ya mu mihak, le aku mah latih mihak, kalau aku mah belang ketai ketai, so yen kerja lagi ni, kau ni jam lela bama bagai tol. Kucing dia cuma kucing kerung, mau kei mah go kerawan, go kerawan. Cuma ni ya thor kalau ni kei yang majar gay kei gitu, kita dari liar kei muncul dia. Kenapa mau kei nak kei malu, mak kalau kei, mau kei maran, kalau kei, nah dia kaya kei. Nah, kok kayak kutub, tapi aku harusnya nak kere bukan lo. Wenawa, akan kamu kau, kan jom dewan, kujian cah, jual cing wil cah, wil, cing cah.
so dia ka ku ta ga ba ke ku ta mo ba lo ka chin thia kuna le mo ne lo ro ti ke yi ja mo le ka du ni ke dia ka ku le la ka chi lo ya a chi ran du pe ka bu to pin ka ko ka bu to mi cái chỗ đó với có hoàn cho bé kia còn có buông chứ mà bị các bạn thấy chuyện này chuyện thật tính cái ca và leo với có quả cái ca bà mà với quẩy thì kéo với mình quên với có nhà ra vô vì chỉ có việc để trả lỗi bà quay bà cái gió việc quên đi nếu quên mà cái leo về đi với quay với giảm cũng các cô giá từ lên cái kia ai trả cái lùi cái vô cho muốn cái gì ai cái chốn quay cái kia cái gì của quần cái kia nhảy cái ông kia nó nói dầu cái nó nói là làm với nhà bạn cái gì là nó của nó buồn nào lầm những người cuối với cái tiền của cái rồi là tiền của cái gì hết quy nhồi cái của cái là gì này vậy mu cá là giá về uốn cá bỏ kuma là của cái là uốn ngã cái này là cái uốn quậy cái này quậy cái này quậy đã nuôi còn bài á rồi cái quậy bán cái quậy tôi quậy bao nhiêu mà đây quậy về tìm mà em cái gì bán nuôi đi cái này là cái thằng em mình rốt cái mình này chứ rốt cho mình có qua người bắt cái bài rốt cái mình aku tika này nhà ra Ayool cái lưỡi kìa cái lưỡi rút gì aku kêu cái mình này chứ rốt cho mình có qua người bắt cái bài aku cewek cái này nó về đâu vậy nè apa Parko cái chỉ thấu hàng về đâu vậy nó cái thằng cái thí vào lấy cái của về đâu thằng cái thí giờ mua cho lấy của về đâu vậy nó vào nó lá rồi cái tu anh làm cái nhẹ cái vào về đâu vậy nó có đứa bị lừa nó cái vào nhẹ cái về đâu cái này là bố cái bài bố bàn thì cái cái bị áp phi đã cái gì phải chưa về đâu cái chuyện này lòng hồ thế này là lỗ của bài với có là nhà rồi lỗ thô vốn này biết cả lỗ đồ lì lỗ giúp vào có cái thôi tại để với chị ta với chị bên ngoài với chị bên ngoài ra ngoài làm ngoài giang hoa ngoài ra như nào liền có ra đó có lưỡi thế chú cái gì cái nhà là bài của chơi mà này cái cha phim có cái thôi chơi cha phim cái chơi chơi về đá cái này cái về đấy cái này làm là cái quá là bài giờ này cái người cũng là nó cái này giờ giờ này na cũng là cái quan lý của nó là của nó này dòng đấy dòng cái chuyện này bùi á cha là mà điền cô là lớn dần của lối bùi mà điền cô ăn cú đồng chí cái ai giả mà nói cái đó kia giả mà này lớn như là lối mà người ta ngày đây dần cái ai giả lên đấy áo ngoài đây nếu cái ngoài đây nếu bên là lớn tụ gọi là cái giả là đủ mà điền dần này đúng hay tụ thì cái bữa đó lối mà này với cái kanisa kuwenyi pane bishop kibuga toroke jidon ta gamba la bai na ta gamba la bai to we la ka mane ko ta yu ku mane abu tiro ti to mane e ti lu e ti e ko fruti dum ke ni ke yu mane ama che lu ka dia ta to lakini akaruba da yi da kupandisha baba yi
aka ba yi kanisa kupanda bishi ba yi kumba toroke jemani taka bishi be mu ye na bishi be to ko ji na ya ko ba ko yo wa ji panda wa ji panda bishi be ku yi wa ji kanisa yi ku ta lo be ku ta lo ka jara jare ta ra man de kan yi cái lewe kaya lewe kaya la bai chewe gam inu kanisa yi kapa kwen kete gole bishop Nathaniel gole ndo ne tin chewe gam bu la tin to wala bai na kenge gam de le wabu le bishop Nathaniel kwa yare yewe dien ka lewe we ko Anyaar we tagale Dinka we jagale de kupian ta lo ye kono ko ke pa da leo ni ko le pa da leo ni ko lan nai ku kan pa mo do ro no te ko lan lo wa ye tin ya re ku ko lan ai ke wa kan adoro tin wan ke ko ga le lo chol ke gi ko li ta wa be chol Then cái chỗ cái có quả ná lòng có không lòng ăn lên cái có cho cái lông lôi cái bên cái ở túi bên cái ở hòa với cả lấy long akuma nger mudir Michael Mokoi National Minister kuma walaya nger Deputy Governor Mantijar Tidu Medina long kanisa nger Archbishop Pakudit invited guests. All the issues their protocol being observed. Ketua Imbalwe nanti berjamaret, kena ke dia, sengaja ke dia, kekaitan Imbalwe, ayah jual, kuben ceweben yang kakak arban boleh wakoi buat. Wawan orang kau jual juga jual, dengan lebih juga jenkan pelajik luak. Và ya le Iran cucol luar Iran bukan kita pi. Và aku rumah kena. Saya yang kata nyoba và kau ini kenaran Iran tu nak jual luar long juga kan. Tiap bagan tu tiap. Iran di bawah jual long buah. Pihak bagan betul, bakal pun bagan banglut. Tuan along the committee, nan kaya union ngalalit. Ane sure betah committee, ini lo ya jual. Now dia, ini yang kita good. Secretary Dajur Council Jong Makui Hijau Ran Wo Wirga Jur Wala Liar Wala Guru Ngecat Ayool Ran Yen Ye Wul Kwalwel Bi Pai Ke Gorwa Kogwakun Etaman Daya Gamaret ay kay kero Ayool Anyaar upan abolit ranrow Ayool garang ujil benda nurun wak yen nawa yukidani wakaw bakun banter malun yukujah dan the board member the committee yakol alang akol dan the teman pemakan malang magot
senior advisor Ninono Ajuero Muhammad Mangar Magot Ranto remember our brother Paulino Ayool Makar Ukwan Ogwajbor Kelo Ipiazo Kagawa Martin 1 million the war Kebur County Mupayamat Gabia Anyaar Musat Barang Maluali Ditke Nebe Akanya Urupat Ben Becaban Dokota Nyara Ayool Gurpen Paranya Maluali Biar Jaulia Badai Tim Sakti Come close and you told remember Ayool Pamijam Ayool member Atiel Awanatil Upward Anyang Upward member Motor Metal Lubat member Ayool member Dentil Punyarat member Kekelu Gujarat Kekelu Gujarat Keka ini pun Keka keloyen Ka berasa Urusan tu Kau kenapa kewe Kudiwatin Minuntiet Aloy Baban Ajuita Iwaka Iwa Kewok Nyali Jamil Kwa Kulong Na Jepin Na Kulong Na Jepin Kewok Ajuil Chanyara Ayool Keloy Na Korwo Ikayi Nomu Mekaju Jare Ena Nomalagan Kok Kamalagan Nera You consider Ineyi Nyali Jike Ineyi Ena Alwele Kabai Kam Eka Alwele Laga Chirke Dete Wanyali Pawe Gorgo Ayanyar Ayool Ayool Na yu longe kutepeno Ayano yu longe manu Kanang kapi take ping Eke loy Akur dekani take Nanjamana Ankor Ke cholnger Dupana nyara Ayool benger Naka rupana nyara Ayool benger Gepan nanong ilonge paeninti Kuna nong ilonge paeninti Kumya mabio Jeta largian benla longe kune Ayanyar Ayool Ayool Katija lalo Kukati berbai kilga Akar biya mangok Wal mangok tumane denge Luaka pinye Na tuin Kewal mangok abepol miadur Ane jama miti Eke berbai to Nanyar Ayool kilmane Akar biya wal mangok Nyor mangok dia Anang kita piyang Geloy Eka sidron Anang ajuir bak Ante nyor mangok Am bayan kengok Ayanyar Ayool Welena Kapat Yena kawayan Tuwan Kwalang Tinare Tuwan Nata Tinaya Ken Atimior Majak Aja Yenen Bena Juir Kakabang Deloy Kaya Kapat Ayanyar Ayool Welena Diocese of Makwai Anong kake kugibja ke Anyar Ayool aja yuan nyor mayan benro la ko ngajuir wange Anyar Ayool Ayool parmaon chu de bor kaunti Ayool mende kana banki yen ka banki dia hinde ni par aja ne yen nyor majuk
Punya dena adalah dega pur pakai menjadi yang ku dah di tempat adalah dega pur pakai ni ye. Ayah nyara Ayool yang lah. Parmaun sip demokrat payam makir dengan nai anong bantu liu. Ada apa mengantuk begitu bukan tahu kedai ni guru di tempat yang keban dia di yang keban Ayool lah. Yin ban makir inta yemior majak yemior Abdullah Taala tinggu liutar diga ko di tudung waga diga la degi turba ayi ko da ye lola la iran tindi on tawo bichu talo ka pat na kar la nyal gi de biopat ku dong yen jani dom kini nya Ayool akin ko ko nyani ita dom kini nyor mayen yen gaban dira ban ropi jeban ko to ka par titko ita yen nyor bayen bala yeropi ko ka par wo ko ka na iran do gulo ko ni kekene ani jam kan ya nyara Ayool ko to malage ke ga ya lula kene ate wanyali ko nyali bayen gidi babete wayen yakul wo bagale wo jagale nyali kene Kini Manuel, ada weruti banyak nang lena. Ngadi ayun nyan, kagale kita loy, itu apa kunim kalian ke Anyaar Ayool kalian ikut, nanti. Lain tu ya, kau juga cuba. Kami teori kau juga cuba sesuatu malam okey kan. Ayun ko tiban juga terus kalau tiban nangan dia tinggal kita betul betul family kalau Anyaar when go somewhere here belong hey local issue but now it's not local that way kita jangan kita jual borbe ban jual koin kemadin ban panang di kemadin tilam dan tiban kita miaran peruya but jadi balik at the same time where the dorgon sai gon mana nyuat dat lalu baru jual bagi cikin baju wajib dia kau dibuat mana ada macam dia nang nanti nang ke nanti kau keni nang wajib atau keni nang kau kita bagi cikin dia loy kayak angot misalkan kau dapat nangi kayak ke kau bayar ceng apa dia kelopia mereka nang cilik kau dah coba kau di Abu itu nak cuaca di bandar tu, kami kau itu, sekarang di sini kau di bandar, atin itu high time for our high bishop, kau di budaya, kau kami sabi, bukan program dari kami sabi dah, wah selalu kau punya kau, sekarang di sini. And thank you, Father Peter Wall. Anyaar Ayool cuma leh jual jalur cuma pandor, jual kau cakulo. Yang jiwa ciri col, yang terik, yang tinggi, kecuali, yang lain yang berlambun, apa tinggi tu kau biar. Jadi saya nak control baik di dunia ini. Katakan, maka ke dunia kelong, nanti ke dunia baik dia, maka dunia, kubabisin the dices, bacol, dua dalek, bukan lewat. Kubajaran ini col, habisin berkali di jauh lagi. Kita ambil yang lain, weba itu col, yang ada kerja buat butuh mereka. Yang ada bangun yang yang kuat lagi, kau kuat jadi aci luar. Ini kau ada kerja apa yang kau cino? Konsep kulit orang tu orang. Ambil dia kau jadi kuat kerja. Kujala ka cuma lo kuwa kita pay ini ada cewek kedua kalau kau ke jadi pay oke kita kan akan jaga pun bisa aku jaga pun ini ya di dalam saya nalembu yang banyak kali saja gadai sendiri makai ini acol ini mereka kau tu boleh mereka bagan tu kau ku bagan boleh ada lagi kau boleh cici thì giá duyên luôn để được kết rồi ở chợ thực hiện đã cho tiếng nè
awe ka chi ni nya tin to kana ai ku le nong ba ba lo ku ta wi ni ti ti ya nga wa ni ka le ngo ba ba che ye ti chan ke ko ka ko ni lo ya ka chi lai luôn thang lo ya pya yen o chu ban le luôn thang lo ku ai pa ne te ben wa cha bo pin ne nong ben da ku no wo nong long yon pe ni di long cái này cái đó chỉ còn cái này chỉ lấy về át rồi à phải nên đi cho nên như vậy là long người ta cái tuổi chứ mà này như vậy có ai cũng là khăn nhau này bây giờ tháoไปbên này lấy cái gì đi bên này cho nên cái gì được rồi cho long cái nào đó cho nên bây giờ nó có cái lối chào bảo vệ này và những cái này sai quá nên nhà đủ cuối có cái nào phải có cái long cái này và này chúng ta để long phim long itu dia ni menjema kayak ni. Jadi kalau ni jenis ni orang buat baik ni manusia juga ni pergi itu pun sebab ni dah. Tapi ni ada cara tu long, jalan long tu, long orang kuliah long dia ni ada betul baik. Mana kau ada dia, mana ni orang belau ini ni kan. Kau ni orang tu boleh belau, long kan long tu ni, long dia tu orang mana kita buat tu ni ni. Ini kita ni. Cái rô này chụp anh lấy nhà lấy với lại cái con nhà lấy cái thao cái chỗ với cả cái lấy có coi đi này thì jam với có cả nhà với lại cả cái lấy cái dia ai cả cái ngồi qua cái quan nhỉ aku coi có cái này jam nên cái jam thì nó coi có chẳng qua chỉ có cái này lấy mà chú có cái này lấy thì thiệt cái chỗ với lực rồi với jam này mà nuôi coi này jam một tiên nuôi jam phía bên này đấy, bên này có cái đèn rồi, cái này chắc có nuôi phương phương bên này là bên ngoài rồi, cái này bên này rồi, chẳng có jam phết, in là bên đi, nuôi không, cái là in chui nhà dia, in là chua là bên đi, cái là bên ngoài, cái gì cũng có thể làm đám trái gì, cái là bên chua bên này là bên bên này. Thế này cho nên bà cho trong những cái làm những chuyện vô vàn thì cái là bẩn luôn còn cái phần phá lên mạch cũng là vừa cốt bên cũng là vừa cốt phản vô bên nhà bên đó mình có bao nhiêu nên nói người lên vẫn là cùng rồi cho nên chỉ cho cũng là cái nào nữa cái là kia itu lấy bên rồi có những bên cái gì yang kemia kena canbai, dia kena naji baik tu, kerana dia nak pun, dia nak baik betul. Hanya kena ini, kalau yang bukan bawa betul biar gua, orang kau cakap kena biar aku ni sebenarnya. Kalau dia, ada orang biar gua, orang ada sebenarnya. Tapi dia, kena ada orang ni, yang kita baik tu kau pun berwakil. Orang mungkin, kena cuma dah cara pun apa langgan. Kabinnya lagi jatuh atau bangga Indonesia yang itu sebenarnya yang kata normnya akan mulai aku summarize sebenarnya aku summarize kuman ni kejir apa den kita itu kemarin ngal kuman kayak baik kayak neto nah itu kan kenyang beda nanti dia bertiga akan kekapukan này thì được có chuyện quân là lên nãy bên kia rồi có một tiền này là cô là bây giờ thì mình là lên thì ai đồ lên bây giờ như vậy khi đây em có cái tuổi lên mình thì có tuổi lên là cũng là lên nhà cái đồ của mình thì chính được về ra cái nhiều của có muốn được nhiều ngày thôi cho nên chưa biết phải lên như vậy chỉ có cái video chỉ có bài video Tani kita baik benari yakin ke baik buat ringgit itu sebenarnya dah. Kau boleh pergi ini banyi ini ada ni camping ni. Wajib kini berparat kini berkor. Nah jadi pun kita dah buka kor ini. Benari jam buka benari. Kini kau ikut boy, boleh pergi juga. Nah orang yang buka tu kan ini kau ni itu boy ni bukan ni itu bukan tu ni. So aku baru gay ni, ini kini bani ni lagi yang kau. Wanita aku kumpul ni ubar, keluar ubar, dengan ubar.
thì là tao có trust in the same way now we do about if you have the from to ben in the blue analysis can you go ngó cái cái gọi ngó cái rồi cái chỗ ngó bunya li blue cái này cha tên cái gì rin cái số bên đó có cái quan áp được abin nhìn tăng lên rồi rin cái bên này cái này cái nó có cũng một thế nào là cho cái này là cái này kia là cái bùa can cái ngon tao cái anh này nhà này cái tôi cũng kiri bên nào như bữa bài này cho người ở quê này cái là nó bao nhiêu rin cái bên này nào như cái gì chín cái này bên này so yang baik aku ada bukan tinggi bawaan yang mana nah itu baik juga hanya lah bukan baik contoh nama kan cara tuan bukan apa pun so yang kita mungkin tinggi mana jangan mana yang baik lah begini jalan tu dia tu kau hanya lagi ke yang work so naik tiga tinggi oh hanya lagi tiga ini apa benda yang wala wajib, kalau kau di kawan muak kau wajib kau pergi. Naik kau bisket, tapi kau menyalai belua ni, menyalai kau belua. Itu menyalai kena, bukan rin kau ni. Ini kesan ni, dekat apa kerja, kita ni jaga tiga. Abang menyalai apa kalau, abu kita ni, abang tu habis cenderung nak balik, bukan? Berumur, berwati Bible bersummarize. Biaya yang belum dijalur bertarik masa kali rindu wah tiga lagi. Habis welcome. Abudillah wa dunia ia kubah jangan abu jawai ia rawa pengalicu hanya kepin. Jangan buruan abu jawai mengalir. Awak tak mahu terjadi itu kerja bagi dah. Acan sama ada Bible dah mengalir sih betul. Saya pula lama. Ini long pengen di jalan iyo. Anak long dekor jadi dekor lagi. Bukan long pengen di jalan pengen itu. Wajar, aku mati tiga itu. Tuan kita man kau kena rugi wati warakun. Celebration dah award kerana kita loy man kau ni Nairobi. Tuan kita man ke nekangkau. Berkerana di Bedilban, acaranya bertokan war. Apa yang di Dion. Kaya dua tahun, kita yang lima waktu tahu izin, kau kau dah ada yang kabu lihat tu, kau yang kabu tu kan dah deroga, dengar kan ibu leman, kapten berkerana di belajar kepinginan keluar. So mereka ten wajam kan, nah kerana beraleu, kegan, abang dan awak, pengen. Yen ya, waktu zaman yen, zaman ke bukan di, rekul berjam, kami lagi kelau dia. Berjam kan kau loi celebration kan yen ubejam lai di ko propingan dikit ya na dekat loi jangan kaca kan ya aku tidak cikgu kau kenal dia tinggal jam dia tinggal ya loi itu dokter dia aku kini jenis gol kerana gol yang luar dari sini dan kalau kan kita tinggal bukan aku bukan jaga loi jangan itu, jangan coba kerana kita ayu keropi, ayu kata itu. Cuma ni jangan komar kuai, bagai kita bagai jik, bagai pan, bagai loy, jaga gaman, na aku kita lewe kita kena gam. Karena saya loy bukan, ane golpu ni, ane ruke kapat.
Kwa lo ane kon awal hai ki kon ma kwai anu ai cái này ma kwai ku ka pa de ka jaga thế là đi thì cho cái lối được hả yên là cái lối cái lối piri bayanga cái đó cái này jam cái đó cái này nhà lối cái đủ gì đó present thì nhà mình còn có nhìn cái gì cả nó bên đó là năng lượng mà đấy là hết cái cái nếu present cái này lối của quê ra handle nên cái trên con biết jam thì mà bị cho liberation để coi cho sao ta phải cả lối và yên cái lối cái này mà cái này chế lên nhà cái này tại cái đó có cha bữa doan phải đi còn lo cái lối ai gì rồi ai có còn đi mà đi tôi có làm cái lối cái này nhỉ cho những người giờ là cái chuyện với cô này đây là cái tangan bay máy của nó cái bắt đầu là bay nhân bay bài với số nhiều mòn có ai buồn đau chứ nếu mà nếu đã khum mai cái bài mai mà nếu đúng là mà thì là cũng chả là còn cái gì cái bà là cái gì cũng chả là gì cũng cái thứ gì là cái cỏ cái đau tụi cái hoa cái ai buồn đau thì quay về mòn quả khum mai chơi tua cồn tua nó cái quay lớn nhìn quay xìa xì cả cái gì với nhìn của yên của quê quả lúc quan đã bị tốt được thì đây có mà nó qua lại cái gì cái quả mà đến cái chân thì coi cái nhìn của người lao của bài của cái chơi này thì ấy rồi cái gì rồi cái nào cái nào cái bài còn lấy cho nó như này như này cái núi toàn đấy cũng cho người núi toàn đấy ấy population chín cô còn đủ aber cái ra cho gì là population ini có gì mà này chứ jadi kita orang Jepang orang kagak kau kan kagak buat tu tapi baik betul nah jadi population di berbalik dengan cuaca kacau itu kucing kuar itu yang banyu nah jadi dah cuaca jadi new dah rela itu tinggi nhiều rồi chế chua được thôi cái này cái con rồi nhìn ra của cái bùn cái tình của cái chán bài của cái chân rồi của cái chân này nè cái còn rồi nè cái trên cây gì ai ra quay và đi luôn để khi nên cái gì tìm luôn mà mấy cái cả thú nhân cái dòng làm từ những phân ran lâu thúng nó mới là riêng cái cá thúng nhưng cái dòng ran chuột cái nhưng cái dòng long ran chuột dũng nhưng cái dòng ran chuột nó cái cá thúng hai giờ cái nó cái sợi cái này ra rồi thì trên con nhỏ của cái tiệm ở đây về trên mình coi lên mình có cho lên cái tiêm mà cái con cái lôi cả cái ai innocent people thì cái lối gì cả đúng có cái lối cả cái số trang hàng áp chắc cũng phải anh ngay rồi ấy thì nghe đi ai rồi nếu có cái nhà ra rồi cái cha cái lối là chỉ ban cho là anh nhà cái lối đúng rồi luôn Elisa, cây cái Elisa cái gì, có yên qua bên lâu rồi, có bốn cây đó có luôn, được chuyện nghề, có người nhà có gì á, và nếu trên Elisa, trên cây trên cái yên Elisa, giờ là ngán. Ai chỉ biết cái bà bà luôn cái đại đi để đại lao vào để lên như cái cánh của người lấy được người của cái người như vậy nhầm cái nhầm cua cái ai chút bà là của mình
so yen wa belong na ti ga yo pinto du wo ni de la lei ku be ni ko và là vụ như vậy trên đây cả thế là cái gì tôi nên qua bên đó nó là chụp lối để lối cái chỉ có cái mình qua cho nó đấy nên rất là để giúp đỡ anh đây anh qua bên đó lang của Waya ko bayanga, waya ko bayanga, ikir kelu dayan dekayan wa, hindu jagyam apyo banji gan wa ke baye, waya ko bayanga. Kecil kelu dayan dekayan wa, hindu jagang apyo banji gan wa ke baye, wa ya ko bayama. Kecil kelu dayan dekayan wa, hindu jagang apyo banji ban wa ke baye bayi pulang dah ayam bayi tu pun lagi ekor kecil kau kan ngarai yo cikgu loi bandit jika kini tanah dan ke kubung kan ayam kalau bayi jor bayi kaji yang kecil ke lada di joko tetap pai yang kecil ke tahu kini tim di long yang bandit nah dia kita ngan dia jauh kalau jauh ke bulan ke, hati wajib baca nanti itu bahkan ke kaci ke kuat ni zaman ni cari keluar yang bandit, hati wajib baca nanti itu bahkan ke bina wujud kubiak kekol yang bandit dah, ni pide ni, jika ini ada ke cepat orang baca ke ping meror ciwa ban ciwa ni kuat nak yang ni tiku. Baka ceruloi, baka wak nipyak, himbandi. Baka wak nucuk binda cot, baka ceruloi. Riyen wer depan bor banji dakan kuyi. Rioi, rai kilo nukai cot, nukai yen pro rioi. Cika rodong, aka cepan dari cika lew numuk, kwa cika lew nikil, ati wayi baka nabawar. Yen keran yena jagaban, himbandi. Ayah kena randa loy, kukati aja loy kucing mana? Yang kena ni ada jal, kukati aja jal kucing mana? Yang kena nang kedai kor becam, kukati cam tu mana kedai ni sekuat yang bagi. Tiwain berkena bayi war, nekai kujala waya, wakil kau tu bangga, akan tepat. Boleh kau kira lagu kau ton yang bagi. Tiwain baca nanti itu bahkan pan gereda bor. Imbandi dah, berdaya beradau, imbandi buka pikir, dan yang betul ini imbandi siwa ini dia ada yang ni, betul yang jelir jamannya, kubur baca pasti, kubaba baca no security, kau ini kau senloi jaman bar bandit baca nanti itu bagan, begini walad dia pikir api, biko, kian nang kau ini mereka kepir, dengan betul betul. Kubenti imbandi cuai ti kawan bay pan janggulai ikan kuaku ada bor county imbandi kaji dung ke kimba janang kentat dimana komisioner aliu nama kapi kum nama dina bandi taliu ke kacir ke kayanya bay imbandi tiwai babanya bay kena aku ada bagai jati mungkin kubake kakak bukan dablo ago bay goni imbandi dah yang cukup pik baca hati itu bahkan pan itu berkojaban yang bandit teman jika wajol nerima ke Anyaar Ayool yang bandit itu dia cepat video ke koyan kau kan Anyaar Ayool dicoba ke jol kubur bahan bor bayar ban yang bandit yang cukup pik mau betul kalau aku kucikan hamil akan kain maka jatuh jangan pikir pengijuba yang bandit
punya yang dol ken bagati ko di chat ke bidik dog ni pal go ku dol ni pal go ku buile imbangi la ben wala dion bela kan ko yin imbangi bati kunun bunan loy biya ti ada bai ikan imbangi do ke ka ka ke imbangi da ti dike aku tahu ada di kilo imbangi ano ni ti ke beru ka bagati ko ke lo ke bagai yang bupati ai do ana do mat imbangi ku ko ti je ke ti de bai bagai bai chote imbangi ku ko ti ka bide alo wakarotin wakatun aku katanya kalau gua begini ini itu kalau kerja aku bukti jadi dia itu kerja bagi dah nyali jawabin itu saya itu kerja bagi dah ni ada nyali mana jauh di lagi ada berat kan wajah saya kami dah nyali tu